Tôi là Lục Thừa An, năm nay 88, tôi từng là kẻ có máu mặt trên thương trường, được vạn người kính nể. Nhưng tôi biết rõ, tất cả những gì tôi có, đều là vợ tôi, Thanh Nhi, đã đánh đổi bằng mạng sống, còn chiếc vòng bạc này, là khi anh cả Lục Cường của tôi, lừa tôi dính vào cờ bạc. Tôi bị chủ nợ ép nợ rồi rơi xuống hố băng, sau khi Thanh Nhi cứu tôi lên, chỉ để lại chiếc vòng này. Lục Thừa An, trả tiền đi. Chết người rồi, chạy mau. Lục Thừa An, ai bảo mày không trả tiền? Tất cả là do mày tự chuốc lấy, chết đi. Thanh Nhi. Lúc tôi sắp chết, chính Thanh Nhi đã đến cứu tôi, chỉ muốn lấy tiền từ tôi. Thừa An, anh cố lên, em xuống cứu anh đây. Đừng xuống. Thanh Nhi, Thanh Nhi. Thanh Nhi, Thanh Nhi, Thanh ơi, anh tới đây. Nếu được làm lại, anh nhất định cho em sung sướng. Kẻ nào bắt nạt em, phải trả giá. Đây là đâu? Chẳng phải tôi bị tai nạn, đang ở bệnh viện sao? Đây là nhà mình. Năm 1982, tôi được sống lại rồi. Hứa Thanh. Thanh chưa chết. Thanh ơi, bảo cô giặt đồ, mà cô làm rách áo anh Cường rồi. Tôi nói cho cô biết, áo này 3 đồng đấy. Cô lấy gì đến? Kiếp trước tôi ngu muội, bị Lục Cường lừa, sa chân vào cờ bạc, để rồi Thanh ơi, em phải mất mạng. Kiếp này, tôi sẽ bảo vệ em. Kẻ nào hại em, tôi bắt nó đền mạng. Chị dâu, áo vốn rách rồi. Ái chà, còn múa tay à? Đồ câm, múa cái gì? Cô cố tình đấy à? Quế phân này, thôi vừa phải thôi, đánh hỏng việc đấy. Dừng tay. Lục Thừa An, anh điên à? Chính là người phụ nữ này, kiếp trước vì cứu tôi, thà chết cóng dưới hố băng. Thanh Nhi. Anh ấy chưa từng gọi tôi Thanh Nhi, chỉ gọi là Câm. Em đâu, sao thế này? Từ hôm nay, ai dám đụng Hứa Thanh, dù một ngón tay, tôi liều mạng với kẻ đó. Hay lắm chú em, vì con Câm này mà đánh chị dâu à? Mẹ ơi, mẹ có quản không? Chú bị làm sao đấy? Quế Phân là chị dâu chú, chị dâu, ép vợ tôi quỳ trên băng. Chị dâu đấy à? Mẹ, còn cả mẹ nữa. Mẹ cứ đứng nhìn thế à? Vợ con bị bắt nạt, nhà này chúng con không ở nổi một ngày nữa, chia nhà đi. Chú nói cái gì? Tôi bảo chia nhà. Tôi đưa Hứa Thanh dọn ra ngoài ngay, từ nay đường ai nấy đi, chia nhà, thế ai nấu cơm giặt giũ, lương thực chia theo đầu người, chia nhà chẳng phải là được chia ít lương thực hơn sao? Thằng Diệu tổ nhà tôi đang tuổi ăn tuổi lớn, không được, không chia, chia nhà. Lục Thừa An, chú nợ 300 tiền cờ bạc. Chia nhà rồi lấy gì trả? 300 đồng năm 82 là con số khổng lồ đấy, kiếp trước cũng vì tiền này, tôi phải trốn nợ khắp nơi, làm khổ Thanh cũng phải chịu khổ cùng tôi, nợ tôi tự trả. Nhưng cái nhà họ Lục này, tôi không ở nổi nữa. Đồ bất hiếu. Vì con Câm mà đòi chia nhà. Lục Thừa An, tôi nuôi anh lớn thế này. Lương tâm để đâu rồi? Thằng Thừa An này sao lại bênh vợ thế? Ai mà biết được. Chắc lại đang ủ mưu gì rồi. Mẹ, nếu mẹ thương con, thì để con đi. Nếu mẹ không cho đi, con đành tự mình phá đường mà đi. Thằng hai, bỏ ý định đó đi. Chừng nào tôi còn sống, đừng hòng chia nhà. Quế Phân, đi thôi. Trong mắt họ, Thanh vẫn còn làm được việc tôi lên núi săn thú, cũng đủ cho họ ăn no, giờ chắc chắn là chúng không chịu chia nhà, nhưng không sao, nhà này tôi chia bằng được. Thanh, để anh bế em về. Thừa An hôm nay sao thế? Hình như, khác hẳn trước kia. Em không làm rách áo.
Anh biết. Áo vốn đã rách rồi. Là chúng muốn đổ tội cho em. Đừng sợ. Thanh à, chuyện 300 đồng nợ cờ bạc là lỗi của anh, nhưng từ nay về sau, Lục Thừa An tôi nhất định sẽ đối tốt với em, cho em cuộc sống tử tế. Mai chủ nợ đến. Không trả được là chúng đánh gãy chân đấy, ngày mai. Đúng, kiếp trước chính là ngày mai. Nợ đến hạn, Lục Cường dẫn 3 tên chủ nợ đến, chặn đường tôi. Không sao, em ngủ đi. Đêm nay anh canh cho em. Mai chủ nợ đến rồi, để tôi lo. Thừa An, anh chạy đi. Chạy là xong. Tôi không chạy. Tôi chạy rồi, em tính sao? 300 đồng, 3 ngày, săn bắn, bán hàng rừng, việc gì ra tiền nhanh. Tôi làm tất. Nhưng trước hết, mai phải qua ải này, ải nền nần. Cha, con bất hiếu. Con mượn đồ của cha. Ba bác đây, chính là đây, thằng em tôi, 300 đồng nợ các bác, hôm nay sẽ rõ, Lục Thừa An đâu? Trốn rồi. Tôi không trốn. Lục Thừa An, 3 ngày trước, cậu xin phép 3 ngày, hôm nay hết hạn rồi, tiền đâu? Chú em, anh có cách cho chú. Lục Cường, anh mà cũng có cách. Kiếp trước chính anh, cấu kết sòng bạc lừa tôi. Số tiền tôi thua, một nửa vào túi anh rồi. Anh cả à? Hôm nay anh sốt sắng, dẫn chủ nợ tới đây, chẳng lẽ tiền tôi trả, có một phần, lọt vào túi anh sao? Chú nói gì thế? Anh làm thế là vì chú thôi, trả nợ sớm đi, chú cũng không phải trốn chui trốn lủi nữa, nếu không có tiền, chi bằng để Hứa Thanh đi với anh Lưu một chuyến, anh Lưu có mối ở huyện, đàn bà xinh đẹp, một đêm kiếm khối tiền. Lục Cường, anh nói gì? Thật đấy, trong tay anh Lưu có mấy cái lầu xanh, Hứa Thanh tuy bị câm, nhưng mặt mũi dáng dấp này. Lục Thừa An, chú làm gì đấy? Ai dám đụng vào vợ tôi liều mạng với kẻ đó. Ba anh, đừng nói nhiều, bắt nó về trừ nợ. Bước thêm bước nữa xem. Chú điên rồi à? Súng này có đạn đấy, hừ. Thử đoán xem. 300 tiền nợ, tôi nợ các anh. Cho tôi 3 ngày. Tôi trả đủ cả gốc lãi, nhưng ai còn dám động đến vợ tôi. Tôi cho biết tay. 3 ngày, đúng 3 ngày không thấy tiền, tôi đốt nhà chú. Cút. Thanh, em sợ à? Thừa An, anh không sao chứ? Mai tôi lên núi săn. Tôi hứa với em, trong 3 ngày, tôi trả sạch nợ. Kiếp trước tôi lăn lộn, trên thương trường 20 năm, sóng gió nào chưa từng thấy. Nhưng núi rừng 582 này, chỉ dựa vào sức thôi, kinh nghiệm và vận may. Lợn rừng mùa này, thích ở sườn núi nắng, kiếm ăn trong rừng sồi, một con là đủ trả nợ. Chà, khá đấy. Cân nặng này, đủ trả nợ rồi. Lại còn tiện tay, bắt được con thỏ. Mai đi từ sớm, ra chợ sớm bán lấy tiền. Cha cha, con lợn này béo tốt thật. Có tươi không? Săn tối qua đấy, máu còn nóng. Được, tốt. Con lợn này tôi trả 220. Ít nhất 300. Mùa này thịt lợn đắt hàng. Huống chi là lợn đen, ông bán lại cho quán ăn, phải được 320, cậu thạo việc đấy. Kiếm miếng cơm thôi mà. Chốt, thêm con thỏ nữa, tổng 320 nhé. Chốt nhé.
300, đủ cả gốc lẫn lãi. Xong. Không đi ăn trộm đấy chứ, tiền đâu ra, việc của tôi. Lục Thừa An. Cũng khá đấy. Sau này đừng để tôi thấy cậu ở sòng bạc nữa, yên tâm đi, tôi bỏ hẳn rồi. Trả xong nợ rồi, còn dư 20. Đủ mua cho Thanh bộ quần áo mới. Sao thằng đó lại có nhiều tiền thế nhỉ? Không được, phải về bảo mẹ ngay. Mẹ ơi, mẹ. Gì mà ầm ĩ thế? Chết dở rồi mẹ ơi, con vừa thấy thằng hai cầm cả xấp tiền. Cái gì? Nó lấy đâu ra tiền? Chẳng lẽ nó lấy trộm của mình? Mẹ, thằng hai tự dưng có tiền trả nợ. Tiền này không bình thường đâu, sáng nay tôi qua nhà Hứa Thanh, chỗ con cơm đó, thấy nó lén lút, lôi ra cái hộp. Ý cô là Hứa Thanh ăn trộm đồ nhà mình, chứ còn gì nữa, đi tìm nó ngay. Được lắm Hứa Thanh, dám ăn trộm cả tiền của nhà này à, chị dâu, không có, không à, thế sáng nay trong hộp cô giấu cái gì? Bánh. Thế thì, nó đang giấu lương thực đấy. Chị dâu, đây là bánh. Em thừa từ mấy hôm trước. Lén lút thế này, chắc chắn là ăn trộm lương thực, đem giấu đi rồi. Lụa tốt, cho tôi 5 thước, đường đỏ, lấy 2 gói, bột mì 3 cân, thịt lợn 2 miếng. Này anh bạn, là thợ săn à, hay là phát tài rồi? Dù là gì đi nữa, cũng phải may cho vợ tôi bộ quần áo mới. Kiếp trước cô ấy về làm vợ tôi 6 năm, chưa từng được mặc áo mới, bộ này chỉ là bắt đầu thôi. Nghe gì chưa, vợ thằng cả nhà họ Lục cứ khăng khăng bảo vợ thằng hai ăn trộm lương thực, thật hay giả đấy, con bé Hứa Thành ấy, trông đâu giống người như thế, ôi dào, cái miệng vợ thằng hai nhà họ Lục, đen cũng nói thành trắng được, thôi đừng nói nữa, đừng nói nữa, Lục Thừa An tới kìa, gay rồi, Thanh Nhi gặp nguy rồi. Bà con xem này, lương thực tôi để trong bếp sáng nay, mất một túi bánh lương khô, lục soát trong phòng Hứa Thành thấy rồi đây. Không phải, tôi còn đang giải thích, trộm là trộm, còn chối gì? Đồ câm mà còn muốn chối tội à? Này cô hai, nhà thiếu ăn, cô cũng không được ăn trộm chứ. Đây là phần tôi ăn dở hôm kia. Còn sót lại, mọi người xem, nó ăn trộm đấy, còn giả vờ đáng thương, ai bảo vợ tôi ăn trộm. Ai nói vợ tôi ăn trộm lương thực? Nó đấy, lục trong phòng nó ra đấy. Bánh này mốc xanh cả rồi, cho bà đấy, bà ăn không? Tôi. Thưa bà con làng xóm. Tôi, Lục Thừa An, trước đây đúng là đồ bỏ đi, nhưng vợ tôi, Hứa Thanh, về nhà họ Lục 3 năm nay. Làm lụng không kể ngày đêm, vậy mà chỉ được ăn thứ bánh mốc này. Một chiếc chăn rách, một cái bát mẻ, là chỗ nó ở suốt 3 năm qua. Mẹ tôi, anh hai, chị dâu, 3 người ăn bánh bao trắng. Còn vợ tôi phải ăn bánh lương khô mốc meo. Mẹ nhà họ Lục đúng là không phải người. Chứ còn gì nữa. Ngày thường bắt Hứa Thanh, giặt giũ cơm nước đã đành, ai mà ngờ được, lại đi vu khống Hứa Thanh, thật tội nghiệp. Biết Hứa Thanh không nói được, chẳng thể cãi lại, nên cứ bắt nạt con bé. Thằng hai, mày nói bậy gì đấy? Hôm nay tôi đi săn bán lấy tiền, đã trả sạch nợ cờ bạc. Mua bột mì, thịt lợn, đường đỏ. Còn có vải vóc, may áo mới cho vợ tôi. Từ nay về sau, vợ tôi không ăn của nhà các người hạt gạo nào. Bà con làng xóm làm chứng cho tôi, hôm nay tôi, Lục Thừa An, dẫn vợ là Hứa Thanh, chính thức tách khỏi nhà họ Lục, ra ở riêng, đồ hỗn láo. Chắc chắn là tại con câm Hứa Thanh này. Xúi giục thằng hai tách nhà với tôi, từ nay về sau, chúng tôi không còn là trâu ngựa cho nhà các người nữa, vợ tôi, Hứa Thanh, sẽ không ăn của các người nữa, một mẩu bánh mốc. Thừa An, anh đi săn có tiền rồi. Mẹ mừng cho anh. Thịt này biếu mẹ một nửa. Nhà anh cả đông con. Chuyện tách nhà, tôi quyết. Nhà ai nấy sống, nhà ai nấy ăn, mẹ muốn ăn thịt. Bảo anh cả đi săn. Được lắm Lục Thừa An.
Giỏi rồi đấy nhỉ. Chưa tách nhà. Của anh là của chúng tôi. Mẹ, nó bị ma làm rồi. Mẹ cứ bình tĩnh. Em thích không? Tôi về nhà này 3 năm, toàn mặc đồ cũ, đồ mẹ bỏ lại. Chằng chịt miếng vá, bạc màu hết cả. Anh may áo mới cho em, không phí đâu. Thanh à, trước đây anh tệ với em. Nhưng từ nay về sau, anh sẽ lo cho em. Có áo mới mà mặc, có bánh bao trắng ăn, có nhà ấm để ở. Đừng khóc, sau này chỉ được cười. Thanh à, đợi tách nhà xong, anh đưa em lên huyện. Thật sao, lên huyện à? Em chưa đi bao giờ. Thật, đi lên huyện, mua kem bôi mặt cho em, mua dây buộc tóc đỏ, mua thêm đôi giày bông mới, để dành tiền đi, không cần, tiêu cho em không phí. Mũi Kim Khâu khéo quá. Cô ấy chắc chắn là một người phụ nữ thông tuệ. Nếu không bị câm điếc, nếu không sinh ra trong nhà nghèo, cô ấy đã có số phận tốt hơn. Lục Thừa An này, chuyện tách nhà anh nói lần trước, hôm nay mình làm luôn đi. Trận chiến này cuối cùng cũng tới. Lục Thừa An, anh muốn tách nhà. Nhà họ Lục chỉ có mấy gian nhà, mấy mẫu ruộng, mấy miệng ăn, anh bảo chia thế nào, chia công bằng. Phần của tôi lấy. Không phải của tôi không lấy một xu, công bằng. Được, nói chuyện nhà cửa trước. Nhà chính 5 gian, mẹ ở 1 gian, tôi với anh hai ở 2 gian, anh cả ở xa, để 1 gian, gian còn lại cho các chú vậy. Nhà Tây dột nát, gió lùa, mùa đông chết rét mất, các chú ở nhà ấm, cho tôi gian nhà dột, muốn thì lấy không thì thôi. Lục Cường, nói thế không được. Thằng hai cũng là người nhà họ Lục, chia nhà phải công bằng. Đức Quý này, ông không biết thằng hai đâu, nợ cờ bạc ngập đầu, chia cho nó chỉ phí của. Chi bằng, nhà cho anh cả. Đất cũng để anh cả cày, thằng hai, không phải chú, muốn ra ở riêng sao, thế thì dắt Hứa Thanh đi, cút đi mà sống. Thế này mà là chia nhà à, đây là đuổi cùng giết tận. Đồ đạc trong nhà này, đều là của tôi cả. Nhà tốt cho anh cả. Đất cũng cho anh cả, nhưng khi Hứa Thanh về đây, có mang theo cái hòm đỏ. Trong đó có đồ mẹ cô ấy để lại, dây chuyền bạc và 20 đồng, đó là đồ của cô ấy. Chúng tôi phải mang đi. Hòm gỗ gì cơ? Tôi không biết. Chị dâu, đó là của hồi môn của Thanh, chị giấu đâu rồi? Ai giấu, nó tự làm mất. Đừng đổ cho tôi. Tôi thấy trong phòng chị rồi. Buông ra con câm, múa may cái gì? Chị dám đụng vào cô ấy. Lục Thừa An, buông chị dâu ra. Lục Cường, tôi nói lại lần nữa, nhà cho anh, đất cho anh, tôi không cần gì cả. Nhưng đồ của Hứa Thanh, dù chỉ 1 xu, cũng phải trả lại. Thôi bỏ đi, Lục Thừa An, các người dọn đi trước đi. Chuyện đồ đạc tính sau. Thanh Nhi, có đau không? Yên tâm đi, tôi nhất định đòi lại cho em. Đây chính là nơi chúng ta sẽ ở sau này. Xin lỗi, tại tôi làm khổ anh. Không phải em làm khổ tôi, là bọn họ không xứng làm người. Ôi, chẳng phải chú hai đây sao? Sao nào, ra ở riêng mà chui vào nhà củi à? Tôi khuyên hai người, sớm đi ăn mày đi cho xong, nhà củi này đông thì lùa gió, hè thì dột mưa, chuột còn chẳng sống nổi. Hứa Thanh, giờ cô cầu xin tôi đi, biết đâu tôi còn cho cô về nhà họ Lục ăn cơm thừa. Đến lúc chết đói rồi, đừng trách chị dâu không nhắc. Chị dâu hai, sao, nghĩ thông rồi à? Trong 3 ngày tới, tôi sẽ bắt cô phải quỳ xuống, trả lại của hồi môn cho Thanh đi. Thằng cờ bạc, con câm mà đòi tôi quỳ, được, tôi chờ. Để xem 3 ngày nữa, là chết đói trong nhà củi, hay phải quỳ lại tôi. Đừng chấp nó nữa. Của hồi môn bỏ đi. Không, phải lấy lại vòng.
Tôi còn bắt nó vì những lời hôm nay phải trả giá đắt. Chỉ là nhà nát. Kiếp trước tôi tay trắng làm nên, có cả gia tài bạc tỷ. Kiếp này, tôi vẫn làm lại từ đầu được. Thành à, tin anh. Trong 3 ngày, anh nhất định cho em ở nhà kín gió. Miếng to cho em ăn. Không sao, em ăn đi, thế này là đủ rồi. Đợi anh kiếm được tiền, nhất định cho em ăn thịt mỗi ngày. Cẩn thận nhé, em đợi anh về. Yên tâm, trước khi trời tối, anh nhất định về. Đây là của chồng tôi, anh ấy săn được mấy hôm nay, phơi khô bán lấy tiền. Hoặc may áo mùa đông. Chà, nhiều da thỏ thế này. Tránh ra xem nào. Đống này là Lục Thừa An, săn lúc chưa chia nhà. Phải có phần của chúng ta, Quế Phân nói đúng đấy. Mấy thứ này phải nộp cho nhà. Đây là Thừa An săn, chúng tôi bán lấy tiền. Múa may cái gì, phiền chết đi được. Mẹ ơi, mẹ xem da thỏ này, mang ra chợ bán, chắc được giá lắm. Đống da này là của chung cả nhà, nộp ra không được à, đây là mồ hôi của chồng tôi. Cô ăn cơm nhà tôi mà lớn, da này là của tôi. Đưa đây, đưa đây. Để cho Lục Thừa An xem, bên con cơm này thì kết cục ra sao. Còn giữ da thỏ à? Thôi, thôi nào, lấy được ra rồi, đừng để chết người. Hời cho con cơm này. Các người làm gì đấy? Lục Thừa An, vì con cơm này mà đẩy tôi. Ai cho phép động vào cô ấy? Thừa An, chú chưa cùng nhà họ Lục tách hồ hẳn đâu nhé. Thú rừng săn được đều là của nhà họ Lục, của chung cả đấy. Chúng tôi lấy đồ của mình là lẽ đương nhiên. Đúng thế. Chú ăn cơm nhà này lớn lên, thú săn được phải thuộc về nhà họ Lục. Ăn cơm nhà họ Lục. Đây là tiền và biên lai. Từ khi tách bếp riêng, tôi chẳng lấy một hạt gạo, chưa từng lấy của nhà này. Số thú săn này là tôi lặn lội băng rừng, giết chết cóng mới săn được, chẳng liên quan gì đến nhà này cả. Giấy tờ gì? Ai biết được, có phải anh làm giả không? Làm giả? Cô nói nghe hay nhỉ? Thử làm giả xem nào. Cãi nhau cái gì? Tôi nghe tiếng quát tháo từ xa rồi. Trưởng thôn, bác đến đúng lúc lắm. Lục Thừa An bất hiếu, vì con vợ câm mà, định đánh tôi. Trưởng thôn, bác phân xử giúp tôi. Đây là giấy tờ tôi bán thú rừng, trên huyện về. Ghi chép rõ ràng cả, thú này do tôi tự săn. Họ dựa vào đâu mà cướp? Việc Thừa An ra ở riêng, cả làng đều biết, đồ đạc sau khi chia, không liên quan đến các người là đang cướp bóc, không đúng quy củ. Thôi đi, trả lại da thỏ đi, trả thì trả, tôi cũng chẳng thèm. Có đau không? Tôi không sao, anh về là tốt rồi. Đợi đấy, tôi sẽ bắt họ phải trả giá. Lục Thừa An, mày vì một con câm mà chống lại tao à? Đợi đấy mà xem, đi thôi, đi thôi. Bác trưởng thôn, bác đừng đi vội, còn việc này nhờ bác phân xử. Chuyện gì? Thanh về nhà họ Lục 3 năm rồi. Của hồi môn là một cái hòm gỗ đỏ, trong đó có vòng bạc, còn 20 đồng tiền riêng, lúc chia nhà, Vương Quế Phân giữ hết rồi. Mày nói láo. Của hồi môn gì, tao không biết. Quế Phân, đi thôi, đừng nói với nó. Đứng lại, chuyện của hồi môn, làng có quy định rồi. Của hồi môn nhà gái, là tài sản riêng. Nhà chồng không được chiếm. Thừa An nói đấy, cái vòng bạc đó. Quế Phân, đưa đồ ra đây. Đồ gì cơ? Tôi không có. Của tôi cả. Đưa ra.
cầm lấy đi. Con câm này, đồ câm mà, đeo vòng bạc làm gì? Còn 20 đồng nữa. 20 đồng nào? Tôi không thấy. Được. Hôm nay không trả 20 đồng. Thì ra công ăn. Thì ra công ăn. Tôi không lấy. Ra công ăn. Chuyện này mà lộ ra, nhưng tiếng xấu cho làng đấy. Mau trả lại tiền hồi môn của Hứa Thanh đây, các người không muốn vào tù chứ? Đây, trả cho anh. Mẹ, không phải mẹ bảo, của hồi môn con Hứa Thanh, là sao? Mẹ bảo vòng cổ cho con, 5 đồng cho mẹ, sao mẹ còn giấu tiền? Thôi, đừng nói nữa, đi mau, chưa đủ mất mặt à? Đồ của em, không ai lấy được. Đây là mẹ để lại cho em, anh biết. Sau này anh giữ cho em. Đứng lại, đồ khốn. Trưởng thôn, ông Thiên Vị, cứ theo quy định mà làm, còn cãi, tôi lên xã phân xử. Tại con cầm Hứa Thanh, nó xúi thằng hai ra ở riêng, không thì đống đồ này, đều là của chúng ta, sớm muộn tôi đuổi nó đi. Thừa An, ra riêng thì được. Nhưng tình máu mủ không dứt, đừng tuyệt tình. Bác trưởng thôn, lúc họ bắt nạt Hứa Thanh, đâu có nghĩ đến tình máu mủ. Mày từ bao giờ lại, biết bênh vợ thế hả? Anh đi săn bán ở huyện, cần vốn, cầm lấy đi. Tôi có tiền, em cầm lấy. Mua kem bôi mặt, mua dây buộc tóc, mua mọi thứ em thích. Dây bạc đã trả rồi, da thỏ cũng phải trả. Lục Thừa An, đợi đấy. Tao cho mày đi săn, đừng hòng yên ổn. Mẹ, da thỏ đâu rồi? Trả da thỏ rồi. Da thỏ với dây bạc của tôi, bị thằng Lục Thừa An đòi lại hết rồi. Cái gì? Nó dựa vào đâu? Dựa vào đâu? Dựa vào ông vô dụng. Nhìn Lục Thừa An xem, ra ở riêng mới mấy ngày, đi săn, bán da, bênh vợ, làm ăn khấm khá. Còn ông thì sao? Suốt ngày chỉ trực ăn trực uống, chẳng làm nên trò trống gì. Cô lại so tôi với nó đấy. Gấp vạn lần. Sao tôi lại đẻ ra, thứ vô dụng như anh cơ chứ? Mẹ đừng nóng. Không nóng sao được, mất da thỏ rồi, mất cả dây chuyền bạc, 20 đồng cũng mất nốt, anh bảo tôi không nóng sao được. Lục Thừa An săn được thú, là nhờ của rừng cả, nếu thú nó săn được mà không tới được huyện, ý anh là sao? Chặn đường cướp hàng của nó không bán được tiền, lấy gì nuôi con tôm đó, đến lúc đó, da thỏ, dây bạc, cả tiền nó mới kiếm được, đều là của chúng ta hết, giỏi lắm. Thế mới là con mẹ, đợi lúc thằng hai đi vắng, mình đi cướp hàng của nó, tôi không tin không trị được nó, chẳng lẽ lại không trị được, con tôm kia sao? Còn đau không? Hôm nay cảm ơn anh đã đòi lại giúp em, thứ mẹ để lại cho em. Cảm ơn gì, em là vợ anh mà. Đó là việc anh nên làm. Đây là thứ mẹ em trước lúc mất đã dúi vào tay em, dặn em phải cất kỹ, đừng để nhà chồng cướp mất. Ai ngờ vừa về nhà anh, đã bị anh lấy đi, đưa cho chị dâu và mẹ. Anh xin lỗi, là lỗi của anh. Từ nay về sau, không ai cướp được đồ của em. Kể cả anh. Anh khác xưa rồi. Trước đây anh chẳng thèm nhìn em. Chứ đừng nói là bênh vực em. Chuyện cũ đã qua rồi. Từ nay trong mắt Lục Thừa An này, chỉ có mình em thôi. Trong này là đồ mẹ để lại, vài mảnh vải thô với kim chỉ. Để em khâu cho anh cái túi, đựng đồ khi vào rừng, tiện cho anh để đồ. Vừa bền vừa chắc. Thanh à, tôi muốn mở rộng việc săn bắn. Mở rộng quy mô. Đúng vậy. Để kiếm thêm tiền. Đổi nhà to hơn. Mua áo mới cho em, mua kem dưỡng da cho em. Không để em rét nữa, không để ai bắt nạt em. Thế anh định tìm ai, đi cùng anh? Con trai trưởng thôn, Tiểu Quý, nhà cậu ấy đông em, chẳng đủ ăn, tôi muốn đưa cậu ấy đi cùng, làm bao nhiêu hưởng bấy nhiêu. Tiểu Quý thật thà, anh đưa cậu ấy đi, tôi yên tâm. Em không sợ chia bớt tiền à? Anh giúp cậu ấy là tích đức, tôi tin anh.
Thanh Nhi, đời này tôi thề không để em phải chịu thêm chút tủi thân nào. Kiếp này, tôi sẽ khiến em trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thôn. Lạnh quá, cho tôi sửa chút. Ngủ đi em, mai tôi đưa Tiểu Quý vào rừng. Lục Thừa An, ông sướng thật đấy. Cứ đợi đấy, thú của ông sớm muộn cũng là của tôi. Thừa An, đêm rồi có việc gì? Trưởng thôn, tôi muốn tìm Tiểu Quý bàn chút việc. Quý, Thừa An tìm cháu kìa. Thừa An anh. Vào đi, muộn rồi, sao anh lại tới? Anh có việc muốn bàn với chú. Việc gì mà phải đêm hôm thế? Trưởng thôn, tôi muốn mở rộng việc săn bắn. Một mình tôi làm không xuể, Tiểu Quý có muốn làm cùng tôi không? Thừa An, Tiểu Quý chưa đi săn bao giờ, việc này không nhàn đâu. Trưởng thôn, tôi hiểu, tôi sẽ cầm tay chỉ việc, tuyệt đối không để chú ấy gặp nguy. Chú ấy góp sức, tôi góp súng và vốn, làm bao nhiêu hưởng bấy nhiêu, tiền bán được chia đôi, tháng ít cũng 10 đồng, 10 đồng ạ. Anh Thừa An, nhiều quá. Chẳng nhiều, tôi biết nhà chú. Đông miệng ăn, thiếu gạo. Theo tôi làm đi, mỗi tháng đủ tiền, mua gạo mua mì, mua áo mới cho em. Thừa An, tôi già rồi. Chẳng bảo được lâu. Tiểu Quý theo chú tôi yên tâm. Tiểu Quý, chú tính sao, có làm không? Anh Thừa An, em làm, mai mình đi luôn. Tối nay ngủ sớm, đừng để anh Thừa An đợi. Núi lạnh, mang theo chút lương khô lên núi. Cẩn thận, về sớm nhé. Em yên tâm, trước tối. Anh về ngay, chị dâu, em sẽ lo. Việc của anh Thừa An, hai đứa bảo nhau. Anh Thừa An. Sườn Tây nhiều thỏ. Phải xem dấu vết đá. Thỏ chân trước ngắn, chân sau dài, dấu chân còn mới, viền chưa đóng băng, chắc mới qua đây thôi. Vòng dây thép này, vừa đầu thỏ, dây thừng thắt nút càng giấy càng chặt, không hỏng ra. Anh làm đi. Em sợ hỏng. Lần đầu tôi mất 3 ngày, cứ làm đi. Cao nửa phân rồi. Thỏ chạy sát đất. Vòng cách mặt đất 4 ngón là chuẩn. Anh ơi, động rồi. Thỏ, đứng yên. Nhìn bẫy kìa, dính rồi anh Thừa An. Dính rồi. Ra lấy đi, con đầu tiên đấy. Tự lấy đi. Anh, em bắt được rồi. Anh Thừa An ơi, bẫy thỏ vui thật. Không ngờ là tôi bắt được thật, chắc còn bắt được nữa. Còn con gì nữa không anh? Chú nhìn dấu vết này xem, quanh đây chắc có gà rừng. Gà rừng à? Gà rừng nó nhát lắm, nhớ phải thật khéo tay, đừng để nó đánh động, đặt bẫy phải treo cao, cao tầm một bàn tay, chặn đúng đường nó đi. Anh Thừa An ơi, chỗ này được không anh? Đặt ở đây nhé. Anh Thừa An, thế này đã chuẩn chưa anh? Được rồi đấy. Anh, trúng rồi. Vận mình đỏ thật đấy. Không phải vận đâu, do chú chịu khó học đấy, giữ chắc, thu bẫy từ từ, đừng làm hỏng bộ lông. Anh Thừa An, thế này bán được giá không anh? Yên tâm, hàng mình đẹp. Giá khắc cao. Hàng gì đấy? 8 tấm da thỏ, 4 tấm da gà rừng, bác xem qua. Da này dày dặn, nguyên vẹn đấy. Lông mượt quá, tươi, không mốc, lại còn thỏ đen hiếm. Hàng tốt. Da thỏ 1,5 đồng, da gà nữa, tổng là 160, 160, 160. Ông mà muốn mua thật, tổng là 180, lần tới có hàng tốt tôi lại mang tới ông. Được, chốt. Tiền đây. Anh Thừa An,
Nhiều quá anh ơi, làm bao hưởng bấy nhiêu, đã bảo rồi mà. Cảm ơn anh Thừa An. Thầy thuốc, tôi hỏi chút, câm có chữa được không? Bẩm sinh hay mắc phải? Mắc phải ạ. Vợ tôi hồi nhỏ sốt cao, sốt hỏng mất giọng, từ đó không nói được. Hỏng dây thanh quản, không phải bệnh nan y, cần châm cứu, uống thuốc, chừng 3 tháng là khỏi. Thật ạ, hết bao nhiêu? 800 một tháng, chữa trong 3 tháng. Chữa, tôi chữa, được, tôi kê đơn thuốc, mang về sắc uống. Thanh, đợi anh. 3 tháng nữa, anh sẽ chữa khỏi cho em. Thằng hai, nó mua gì mà, lắm thế kia, túi nó căng phồng kìa, chắc là tiền cả đấy, sao ra ở riêng rồi, nó lại sướng thế, nhà mình đói giá họng, Thừa An phát tài à, đi săn đấy, được nhiều không? Không liên quan đến anh. Nhiều tiền thế, nó tiêu sao hết. Mẹ, thằng Thừa An, hôm nay bán được khối tiền. Bao nhiêu? Con thấy túi nó căng lắm, ít cũng 100 bạc. Cường, anh nói thật đấy chứ? Thằng Thừa An ấy kiếm được nhiều thế à? Thật mà mình, tôi tận mắt thấy, sai sao được. Biết nó kiếm giỏi thế. Đời nào tôi cho nó, ra ở riêng. Hai đứa nó đi rồi, lương thực hụt mất nửa. Giờ nhà mình, chẳng đủ ăn. Mẹ yên tâm, sắp tới nhà mình có cơm ngon ăn rồi, anh có cách à? Thằng hai cứ vào núi, mình cứ chặn đường, cướp hàng của nó, thì của nó thành của mình. Đúng đấy mẹ, thú nó săn được, phải có phần nhà này. Tôi dò hỏi kỹ rồi, nó hay đi lối, đường mòn đầu làng, mình gọi vài người, phục săn ở đó. Nhỡ nó biết thì sao, tính sao đây, thuê đám lưu manh làng khác, nó đâu biết mặt mình, xong việc rồi, chia cho chúng chút đỉnh là xong, cứ thế mà làm, vẫn là ông giỏi, ông Cường ạ, Lục Thừa An, anh dám nuốt trọn chỗ thú săn, đừng trách tôi không nể tình. Anh ốm à? Không, là em ốm. Em? Thầy thuốc ở Tế Thế Đường bảo, họng của em chữa được. Thật sao, chữa được thật à? Em có thể nói được. Thật mà, hồi nhỏ em sốt cao, làm hỏng dây thanh quản thôi, không phải bệnh nan y, châm cứu kết hợp thuốc thang, điều trị 3 tháng là có hy vọng khỏi. Thanh à, đừng khóc. Chuyện vui mà. Tốn bao nhiêu tiền? Chúng ta. Mình có tiền không anh? Tiền nong để anh lo. Anh nhất định sẽ giúp em nói lại được. Anh Thừa An, này được nhiều đấy. Bán được giá đây. Phải, đi nhanh thôi, kịp chờ huyện. Đứng lại, để hàng lại. Các người là ai? Thừa An, các cậu, đây là... Anh Lục Cường quen à? Hiểu lầm thôi, đây là em tôi, các bác nể mặt tôi, bớt nói, để hàng rồi cút. Đứng sau lưng anh. Chán sống à? Đừng đánh nữa. Đừng nhúc nhích. Ái chà. Ai sai khiến các ngươi? Anh, trùng hợp quá. Thừa An, anh chỉ đi ngang. Đi ngang à, liếc mắt hay nhỉ? Cướp hàng tôi, anh xứng sao? Nghe đây, sau này đứa nào dám đụng vào đồ của tôi nữa. Đừng trách đạn không mắt. Lục Thừa An, đợi đấy, anh Thừa An. Anh giỏi thật. Sau này học tôi, giờ phải chuyển đi thôi. Chỗ này không an toàn rồi. Ông chủ, dạo này có thu mua không? Hàng của Lục Thừa An ấy, có chứ. Da nó đẹp lắm. Hôm trước tôi còn mua giá 1 đồng 2. Tôi khuyên ông cẩn thận. Thằng đó là đồ nghèo kiết xác, tự dưng lòi ra nhiều, da đẹp thế, nguồn gốc có sạch không, ông không biết à? Ý bà là sao? Hừ, tôi là chị dâu nó đây, tôi lạ gì nó nữa, đống da đó của nó, không trộm thì cũng cướp, các ông mà mua, lỡ bị tra ra, bắt cả các ông đấy, đi tù cả lũ, thế này thì, tôi,
Vương Quế Phân này, ở huyện này mười mấy năm rồi, chưa từng nói dối bao giờ. Lục Thừa An ấy, thằng bán da thỏ đó, chính là nó, các người mà thu hàng của nó, xảy ra chuyện gì, đừng trách tôi không nhắc, lần trước tôi còn mua 2 tấm da thỏ của nó, chất lượng tốt thật, nó còn biếu tôi 2 con gà rừng, đồ không rõ nguồn gốc, có tốt mấy cũng là đồ gian, các người nghĩ mà xem, nó là đứa già ở riêng, nghèo rớt mồng tơi, cơm còn chẳng đủ ăn, sao săn được nhiều thú thế, cô nói cũng phải, thế, lần trước tôi lỡ mua rồi thì sao, lần trước thì bỏ qua đi, sau này các người còn mua, là chống lại Vương Quế Phân này, đấy, cái chợ đen huyện này, lời tôi nói, vẫn còn chút trọng lượng, chị Vương yên tâm, nó tới, ta ép giá. Hàng này 5 đồng. Sao giảm nhiều thế? Giờ giá khác rồi, bán thì bán không thì thôi, 4 đồng rưỡi, không hơn, các người thông đồng à, thằng nhãi. Còn nói bậy tôi tát cho. Có kẻ giở trò sau lưng. Được. 4 đồng rưỡi thì 4 đồng rưỡi, hôm nay không mua vải, lấy hộp kem dưỡng da, thêm 2 thước dây đỏ. Tiền hụt mất nửa tiền, nhưng kem của Hứa Thanh không được thiếu. Sao thế? Không sao, nay bán ít. Anh lừa em, mỗi lần anh kiếm tiền, mắt đều sáng rực. Nay lại tối sầm. Hôm nay đi bán hàng, mấy tay thu mua thường ngày, nay cứ tránh mặt tôi, giá còn giảm một nửa, có kẻ chơi xấu tôi, anh đắc tội ai à, ai cố tình hại mình, tôi nghi là Lục Cường, hắn dẫn mấy đứa đi, nhưng tôi đánh chạy rồi, giờ tính sao đây anh, tạm thời chưa biết, Lục Cường cứ quấy phá mãi, mình cần sớm, chuyển đi thôi, được, mình chuyển, Thanh à, đợi anh tìm mối mới, kiếm được tiền, mình lên huyện thuê nhà, tiện hơn nhiều, để chữa họng cho em. Anh nhớ ra rồi, anh có bà chị họ Sa, mở cửa hàng trên huyện, mối với nhiều tửu lâu. Tửu lâu? Chị ấy từng viết thư nói, chị ấy chuyên mua lâm sản, hàng rừng nhiều lắm, mua cho tửu lâu. Nếu mình bán thẳng cho họ, bỏ qua vào chợ đen, đỡ bị ép giá. Thanh, em liên lạc được chị ấy không? Thanh, em liên lạc được với chị họ không? Cửa hàng chị ấy ở phố Đông, tiệm thực phẩm Chu Ký, ngày mai mình lên huyện nhé. Thanh, sao em lại tới đây? Chị họ, đây là chồng em. Vợ chồng em tới hỏi chút, chị hiện tại còn thu mua lâm sản không? Cậu là Lục Thừa An, nghe nói cậu ham ăn lười làm. Trước kia tôi sai rồi, giờ tôi chỉ muốn lo cho Thanh, có cuộc sống tử tế. Vào đi. Chị Chu, đây là người cung cấp hàng à? Anh Vương, đây là em rể tôi, thú rừng săn được, hàng tuyển cả đấy. Hàng tốt thật, hơn hẳn hàng chợ đen. Anh Vương, tôi cung cấp lâu dài, giá theo thị trường, không gian lận, được, ký nửa năm trước. Nếu nó còn bắt nạt em, cứ bảo chị, anh ấy không thế đâu, anh ấy thay đổi rồi, đa tạ bác đã giới thiệu, sau này hàng của Lục Thừa An tôi, xin ưu tiên cung cấp cho bác, khách bác giới thiệu, được, thằng bé có chí, đây mới chỉ là bắt đầu, tôi muốn để em, cho mọi người thấy, Lục Thừa An tôi có thể cho em, cuộc sống tốt đẹp thế nào, thật vậy sao anh, thật mà, mỗi tháng 15 giao hàng, cuối tháng thanh toán. Cả con gà này là của em, để bồi bổ, anh cũng ăn đi, anh gặm cánh là được rồi, ăn nhiều vào. Anh ăn rồi, em nếm thử đi. Kiếp trước, tôi còn chẳng biết em ăn gì, nữa là tôi muốn bữa nào em cũng có thịt. 1 tháng 100 đồng, cọc 1 trả 3. Tôi gửi bác trước 400, số còn lại tháng sau, tôi xin gửi đủ. Được rồi, thấy chú cũng vất vả, lại còn vợ câm, chỗ ở ổn định, vợ tôi sạch sẽ nhất. Nhà này tôi thuê rồi. Được, kia đến dọn. Đắt quá anh ơi, mình ở nhà cũ thôi. Không đắt đâu. Anh muốn em ở nhà ngói, nằm giường ấm. Đây là tiền tôi giấu, sợ Vương Quế Phân lấy, của hồi môn em giữ đi. Tiền anh làm ra cho em, anh đi săn cần vốn. Mua đạn súng săn, mua dây thừng, bao tải, việc gì chẳng cần tiền, hôm nay bán hàng rồi, còn dư 18 đồng, 18 đồng làm gì, tiền thuê nhà nữa, chữa họng cho em nữa, đều cần tiền cả, em cầm lấy đi, vốn dày, lãi nhanh, Thanh à, đây là vốn liếng cuối của em. Nhỡ tôi, không có nhỡ. Tôi giữ vòng, tiền lẻ cho em. Thanh à, cuộc sống mới của mình sắp bắt đầu rồi. Chuyển nha, định chạy à? Lục Thừa An, việc làm ăn của mày, tao nhắm rồi. Ông chủ Triệu, tôi có việc muốn bàn với ông. Trong thôn có thằng Lục Thừa An, dạo này nó cướp mất khách của Tửu lâu ông đấy. Lục Thừa An, thằng mới nổi đó à? Chính nó, trước chỉ là thằng thường, chẳng hiểu sao dạo này phất lên, chuyên cướp mối của ông.
Cướp mối của tao, nó có tư cách à? Ông chủ Triệu, tôi có cách khiến nó sạt nghiệp, chỉ cần ông cứ cầm lấy đi. Triệt hạ nó đi, sau này mỗi tháng có tiền. Cảm ơn ông chủ Triệu, ông cứ chờ xem. Lục Thừa An dám đụng vào miếng ăn của tôi. Tôi cho chú mày biết tay, biết thế nào là lễ độ. Anh Thừa An, nguy rồi, thằng Triệu Khải ở chợ đen ấy, nó tuyên bố muốn xử anh đấy. Triệu Khải? Nó là trùm chợ đen, nó thâu tóm hết mối cung cấp thú rừng cho các tử lầu trong huyện, anh cướp mối làm ăn của nó rồi. Tôi nghe người ta bảo nó muốn xử anh, nó định xử tôi thế nào? Nghe bảo nó thủ đoạn tàn độc lắm, trước đây có kẻ cướp mối của nó, giờ phải làm sao? Mình ơi, có nguy hiểm không? Binh tới tướng chặn, nước tới đất ngăn, Triệu Khải có thủ đoạn, Lục Thừa An tôi đây cũng chẳng phải, tay vừa đâu, anh Thừa An, em theo anh, Triệu Khải mà tới, em là người đầu tiên xông lên, Triệu Khải, Vương Quế Phân, Lục Cường, đến đây. Lục Thừa An tôi tiếp hết. Hôm nay sao rảnh rỗi ra bếp thế? Tôi đến để nói với ông chuyện này, thằng danh Lục Thừa An đó, nhờ mối của tiệm Chu, cướp mất hơn nửa đơn hàng thú rừng của Tử Lâu rồi. Cái gì? Có kẻ dám cướp mối của anh Khải à? Phải đấy. Giờ cả cái huyện này, các quán cơm tầm trung, một nửa đều lấy đồ rừng từ tay nó, cứ để thế này. Việc buôn đồ rừng của tôi, sập tiệm mất. Hay mình cứ dẫn người chặn đường, đánh gãy chân Lục Thừa An đi, cho xong chuyện. Đụng độ trực tiếp thấp kém lắm, lại còn bị người ta bắt thóp. Tôi đã có cách rồi. Lục Thừa An chỉ lo cung cấp thú rừng thôi, còn rau củ, Tử Lâu tự lo hết. Mình trộn vào đồ ăn, đồ ôi thiêu vào. Khách ăn xong, đau bụng cả loạt. Thế là phạm pháp đấy. Lo gì? Đến lúc đó, mình đổ hết tội lên đầu Lục Thừa An, đổ tại hàng thú rừng của nó. Anh Khải, không được. Lỡ bị tra ra, Tử Lâu mình liên đới, tôi đi tù mất, không đáng đâu. Cầm lấy chỗ tiền này, coi như tiền bịt miệng, xong việc thêm 20. Cậu chỉ cần lén đưa chỗ rau héo tôi gửi, đồ lòng ôi thiêu, trộn vào bếp là được. Năm xưa nhờ anh Khải giúp, mình mới giữ được việc. Thôi thì giúp nốt lần này. Anh Khải, tôi nghe anh. Sáng mai, tôi cho người mang đồ ôi, lén vào bếp Tử Lâu. Đại tráng, chỉ có thế thôi, rau hỏng, lòng thối, chất hết lên xe cho tôi. Đống này hôi rình, định mang đến Tử Lâu thật à? Nói nhảm, không mang đến thì sao đổ tội cho Lục Thừa An được? Lỡ bị phát hiện thì sao? Cậu cải trang thành người giao hàng đi, vào cửa sau, đưa cho lão Vương, đừng để ai thấy mặt. Giao giao đây. Anh Khải bảo tôi đến. Đi lối này, đừng đi cửa trước. Sao hôi thế này? Anh Khải bảo càng hôi càng tốt. Mau trộn vào đi, đống rau tươi kia kìa, đừng để lỗ đấy. Biết rồi, đi mau đi. Lạ thật. Mớ rau này ngửi thấy, hơi chua chua, chẳng lẽ hỏng rồi, nhập nhiều thì khó tránh, vài lá không tươi thôi, nhặt ra là được, cứ dùng bình thường đi, đừng có làm quá lên. Để ý kỹ bếp núc vào, hễ có khách ăn, đau bụng làm loạn, phải tung tin ngay, khẳng định tại Lục Thừa An, đồ rừng hắn đưa tới. Chủ quán, rau có vấn đề. Tôi đau bụng quá. Cho tôi nước. Tôi buồn nôn, chuyện gì thế này, các bác bị sao vậy, còn hỏi sao à, Tử Lâu các người, đồ ăn làm hỏng người, bàn tôi 4 người, đều đau bụng cả, nôn tháo hết rồi, chắc chắn rau không tươi, các người là quán lừa đảo, các người xem, rau màu lạ quá, ngửi thấy mùi thiêu. Không thể nào, rau của chúng tôi đều nhập trong ngày. Chắc chắn tại Lục Thừa An, đồ rừng hắn đưa bị hỏng, thịt thà sinh vi khuẩn, làm khách ngộ độc. Lục Thừa An là ai? Các người nhập hàng ở đâu? Hôm nay không giải thích rõ, tôi đi báo công an. Báo công an, để công an tới kiểm tra, xem cái Tử Lâu này bán đồ bẩn gì. Bà con bớt giận. Tôi đi kiểm tra ngay, hôm nay bếp chỉ có hàng của Lục Thừa An là hàng nhập ngoài, còn lại đều là mối quen lâu năm, nhập hàng ổn định, chưa từng xảy ra chuyện. Chắc chắn là do đồ rừng của cậu ta. Gọi Lục Thừa An ra đây, bắt cậu ta đền tiền thuốc men, đền bù toàn bộ, không thì đập quán.
Lục Thừa An tới rồi, chính đồ rừng cậu bán, làm chúng tôi đau bụng, ông chủ quán nói rồi, tại cậu cả đấy. Phải đền bù đủ tiền thuốc men nữa. Thú rừng tôi săn, đều bắt trong ngày, không thể hỏng được, ngoài thú rừng của tôi, còn bao nhiêu rau củ, sao ông có thể đổ hết tội cho tôi, còn chối à? Bếp hôm nay, chỉ có hàng của cậu là hàng mới nhập, còn lại đều là mối quen lâu năm. Chưa từng xảy ra chuyện, nếu không phải tại thú hỏng, sao khách lại đau bụng? Một là đền tiền, hai là ra chính quyền, phân xử, hủy hợp đồng ngay. Ông cố tình vu khống. Chúng tôi vất vả, lặn lội vào rừng, vừa săn xong đã mang tới, ông mở thùng mà xem, có chút nào hỏng đâu. Chắc chắn là thằng này, đưa hàng hỏng cho tôi, anh họ tôi ăn thỏ, cũng bị đau bụng. Ai mà biết được, ông Vương nói, nghe như thật ấy, chắc là thật rồi. Đừng vội kết luận. Nhớ đâu tại bếp, dùng đồ ôi thiêu, nói suông vô ích, tôi yêu cầu niêm phong, toàn bộ thực phẩm còn lại, kiểm tra từng loại. Xem là do thú rừng, hay đồ khác hỏng. Thực phẩm đã nấu, gần hết rồi, còn sót lại chút ít, chẳng làm bằng chứng được, dù sao ông cũng phải chịu, chú Lục à. Buôn bán cốt ở hỏa khí. Để xảy ra chuyện này, chẳng hay ho gì. Chi bằng nhận xui xẻo đi, đền tiền cho xong. Triệu Khải, sao hắn ở đây? Chẳng lẽ, hắn bày trò hại tôi, dựng màn kịch này à, ông Triệu? Ông đến xem kịch vui, hay đến để đâm sau lưng, Lục Thừa An? Cậu nói thế là ý gì? Tôi có ý gì à? Ông tưởng tôi không có bằng chứng, chứng minh tất cả chuyện này là do ông giở trò. Nhiều người bị hại thế này, nếu là Triệu Khải làm, chắc chắn sẽ để lại dấu vết. Chắc hắn quên vứt đống rau hỏng đó đi rồi. Ông chủ, đồ rừng của tôi không sao cả, chính là đống rau hỏng này. Ông Vương, ông nói xem, đống rau hỏng dưới bếp, đó là thế nào, rốt cuộc là sao? Là Triệu Khải. Là hắn ép tôi làm. Hắn chính là Triệu Khải, ông nói bậy. Ông Vương, ông đừng có ngậm máu phun người, tôi ngậm máu phun người à, ông còn hứa xong việc, đưa thêm tôi 20 đồng. Nếu ông không làm, sao lại đúng lúc này, xuất hiện ở đại sảnh xem cho. Đồ phản bội, ăn cây táo rào cây sung, đồ lòng dạ đen tối, tôi uống bát canh, rau đậu đó mà đi ngoài tận 3 lần. Phải báo cáo thôi, buông tôi ra, Lục Thừa An, anh gài bẫy tôi gài bẫy ông. Triệu Khải, là tôi bảo ông cháo, đống rau hỏng đó à, người đâu, trói Triệu Khải và Vương Thu mua lại, báo cáo đi. Ai báo án, ở đây xảy ra chuyện gì? Đồng chí, hai kẻ lòng dạ đen tối này đã cháo thực phẩm hỏng, cho rau thối vào canh, khiến hơn chục người ăn vào nôn tháo cả đêm, suýt nữa hỏng hết danh tiếng của tôi. Lục Thừa An, mày cứ đợi đấy, tao không tha cho mày đâu, Triệu Khải tao mà ra được, người đầu tiên tao xử là mày. Tôi đợi đấy. Cơm trong tù mà, không đủ ăn, tôi không ngại, tặng thêm vài năm đâu, đồng chí Thừa An, chuyện hôm nay là tôi hồ đồ rồi. Chưa rõ trắng đen đã nghi ngờ cậu, suýt nữa thì oan cho cậu rồi, chủ quán quá lời rồi, đổi lại là tôi, thấy khách bị vậy, cũng sẽ nghi ngờ nguồn hàng thôi. Chỉ là sau này, mong chủ quán cẩn thận hơn chút, phải, cậu nói đúng, tôi sẽ tự kiểm hàng, không để xảy ra sai sót nữa. Đây là tiền hàng, nửa tháng trước tôi giữ lại, xin gửi lại đủ cả. Từ hôm nay trở đi, hàng thú rừng cho Tử Lâu tôi, chỉ nhận của Lục Thừa An thôi, giá thu mua cũ, tôi xin tăng thêm một phần, coi như Tử Lâu tạ lỗi. Thanh à, hợp đồng với tiền này, em cầm lấy đi, không, không được, tôi không biết tính toán, anh cứ giữ lấy đi, em là vợ nhà này, tiền nong trong nhà, đương nhiên em quản, không biết thì anh dạy, sau này tiền chúng ta, kiếm được từng đồng, đều giao em giữ hết, anh ấy lại giao hết, mọi thứ cho mình sao? Trưởng thôn, bác đến có việc gì ạ? Thừa An à, trước đây chú đã coi thường cháu. Đây là chữ ký của hơn 30 hộ trong thôn, thanh niên trong thôn đều đang nhàn rỗi. Cháu có tài, hãy dẫn dắt mọi người đi, cùng làm ăn đi. Chú làm trưởng thôn 20 năm rồi, nhìn đám trai tráng trong làng, đứa nào cũng bỏ đi hết, người già, đàn bà, trẻ nhỏ ở lại, chẳng có nổi bữa cơm no. Giờ cháu làm ăn khấm khá, là giỏi đấy, nhưng chú muốn là cháu có thể đem cái nghề này chia sẻ cho cả làng không? Cháu phải suy nghĩ đã. Chuyện này không nhỏ đâu, liên quan đến miếng cơm cả làng, cháu không thể hứa bừa được. Cháu cứ thong thả nghĩ, nhưng chú nhắc cháu câu này, cây cao thì đón gió, cháu cứ lủi thủi một mình, làm ăn trên huyện, sớm muộn cũng bị người ta nhòm ngó, kéo cả làng cùng làm, mới là gốc rễ. Núi rừng nhiều thú lắm, chúng ta săn không hết đâu, đàn ông đi săn, đàn bà làm thịt gác bếp, người già trông kho, ai cũng có việc làm, đều có tiền tiêu. Tôi không phải không muốn làm cùng mọi người, chỉ sợ lòng người không đồng, sợ có kẻ lười biếng, làm ít làm nhiều như nhau, lại làm nản lòng người thật thà. Chúng ta đặt quy định đi, ai làm nhiều hưởng nhiều, kẻ không làm việc thì không được một xu, mọi người cùng làm, mới đứng vững được. Em nói đúng.
Một người đi thì nhanh, cả nhóm đi mới xa. Đã được mọi người tin tưởng, tôi sẽ dẫn dắt mọi người. Mọi người trật tự, hôm nay tôi xin công bố một tin vui. Chú nói đi. Thưa các bác, các cô chú, tôi xin tuyên bố, hợp tác xã Sơn Sản Lục Gia Thôn, hôm nay chính thức thành lập, hợp tác xã kia, thằng hai nhà họ Lục đồng ý, dẫn chúng ta kiếm tiền rồi, sau này chúng ta cũng được, sống đời ấm no rồi. Quy định tôi đã định xong. Tiểu Quý dẫn đội săn. Săn được bao nhiêu hưởng bấy nhiêu, làm nhiều hưởng nhiều. Chị em lo làm ra, làm thịt gác bếp, tính công theo sản phẩm. Chị em mình cũng vào hợp tác xã, chị em mình cũng có tiền. Thứ ba, các cụ trông kho, lĩnh lương tháng. Thứ tư, quan trọng nhất đây, cuối năm chia lãi. Không kể công ít nhiều, đã là người hợp tác xã là có phần. Thưa An, tôi vào, tôi cũng vào. Thanh, em giữ sổ sách. Anh đã nói rồi, việc sổ sách là của em. Dựa vào đâu? Dựa vào đâu mà để con Câm đó giữ sổ? Dựa vào đâu mà con Câm đó giữ sổ? Mẹ nói nhỏ thôi, kẻo người ta nghe thấy, cả làng theo nó hết rồi, nói năng cẩn thận đi, không sống nổi đâu. Sao con Câm đó lại được làm kế toán, trước đây nó còn phải bưng nước rửa chân cho tôi, giờ thì hay rồi, nó leo lên đầu tôi ngồi. Ông nó à? Mình cũng đi đăng ký đi, cả làng vào hết rồi. Mình mà không vào, sau này chỉ có nước húp cháo, đúng đấy anh Cường ạ, Quế Phân nói phải đấy. Lương thực trong nhà cạn sạch rồi. Thằng Diệu Tổ 3 ngày chưa được miếng thịt nào, tôi không cầu xin nó. Trước đây nó còn phải nhìn sắc mặt tôi mà sống, giờ bắt tôi phải hạ mình, cầu xin nó cho kiếm tiền. Tôi không làm nổi. Anh Cường, sĩ diện có ăn được không? Có mua được thịt cho con không? Anh không đi. Thì anh cứ giữ cái mặt đó đi, tôi đi. Tôi đi cầu Lục Thừa An, cô mà dám đi, tôi đánh gãy chân cô. Đừng cãi nữa, người ta cười cho. Anh Cường còn sĩ diện, thì mình cứ từ từ. Đợi vài hôm nữa, nó thiếu người. Mình tìm cớ sang. Cố chịu chút. Mũi đầu này, châm huyệt áo môn. Đừng sợ, có anh đây rồi. Đau thì véo anh. Đừng nói gì. Giữ tâm bình tĩnh, mũi thứ hai, huyệt liêm tuyền. Thông lưỡi. Cố chịu chút, sắp xong rồi. Sắp xong rồi. Anh ở đây, chẳng đi đâu cả. Mũi cuối cùng, huyệt thông lý, an thần mở rộng. Xong mũi này, hôm nay thế là xong. Cô ấy sao thế, có phải châm sai không? Đừng lo, dấu hiệu tốt đấy. Phát được tiếng là thông kinh lạc rồi. Chứ nếu không có phản ứng gì, thì mới là phiền. Thanh à, không sao rồi. Xong hết rồi. Mình về nhà thôi. Không vội, cứ từ từ. Một ngày không được thì một tháng. Một năm cũng được. Anh ở bên em. Về nhớ uống nhiều nước ấm, cố gắng tập phát âm nhé, nhớ kiêng đồ cay nóng. Thuốc bắc mang về sắc uống, tháng sau lại đến châm cứu. Chà, tiền phân chia hợp tác xã này đủ mua 2 bộ quần áo rồi, chẳng phải sao, nhà tôi ấy đi săn cùng Thừa An, tháng trước được 3 đồng đấy. Thừa An ghi sổ sách, rõ ràng lắm, còn rõ hơn cả sổ cung tiêu xã. Ơ kìa, chẳng phải bác dâu nhà họ Lục đây sao, ơ kìa. Bộ quần áo này, vẫn là bộ từ 3 năm trước à, sao thế? Hợp tác xã chia tiền không có phần nhà bác à, chẳng tham gia, hồi bắt nạt con bé Câm, oai phong lắm cơ mà, giờ sao đến muối cũng không mua nổi thế, chúng mày là cái thá gì? Mà cũng đòi cười nhạo tao, chúng tôi chẳng là cái gì cả, nhưng chúng tôi làm bằng sức mình, không như ai kia, chỉ biết bắt nạt người khác để sống. Lục Cường, anh ra đây cho tôi. Lại làm sao nữa, anh còn mặt mũi mà ăn à, nhìn người ta kìa, mặc áo mới, nhận tiền chia. Còn mình thì sao? Đến muối cũng chẳng có. Lại còn bị lũ khốn đó cười chê.
Thế cô bảo tôi phải làm sao? Hồi đó chính cô cứ khăng khăng, đuổi Thừa An đi, tôi đuổi nó đi đấy. Cũng tại con câm đó. Lại con câm, cô thôi đi được không? Anh dám quát tôi? Tôi đẻ con cho anh. Anh lại vì con câm đó mà quát tôi. Nghiệt ngã quá. Nhà tôi vô phúc. Cho hỏi Lục Thừa An, đồng chí Lục có nhà không? Tôi là Lục Thừa An đây, ông là... Tôi ở hợp tác xã huyện, tôi là Lưu, người thu mua, nghe nói hàng của các anh, chất lượng tốt lắm, tôi đến bản vụ làm ăn lớn. Mời đồng chí Lưu vào nhà. Trong nửa tháng, 500 con gà rừng, 300 con thỏ rừng, 200 tấm da thỏ tốt, đơn hàng này, đồng chí Lục, anh có nhận nổi không? Cuối cùng cũng có việc lớn, nhận thì nhận được, nhưng tôi có một điều kiện, ông nói đi. Giá thu mua, cao hơn giá thị trấn một phần. Đồng chí Lục, cao hơn giá thị trấn một phần. Hơi quá rồi đấy. Đồng chí Lưu, ông cứ ra thị trấn, hỏi bất cứ nhà hàng nào xem, hàng rừng làng Lục, chưa bao giờ thiếu, không bao giờ pha tạp, chất lượng xứng giá này. Nhưng nếu thiếu, nửa tháng mà thiếu một con, hợp đồng hủy bỏ, chốt. Đi gọi cả làng, họp thôi. Đơn hàng lớn của hợp tác xã, nửa tháng, 500 con gà rừng, 300 con thỏ rừng, 200 tấm da thỏ. Được. Đội săn chia 3 nhóm, luân phiên vào rừng, Tiểu Quý dẫn nhóm 1. Nhóm phụ nữ xử lý da lông. Nhóm làm thịt hun khói. Các cụ trông kho. Không được bỏ phí hạt nào. Đơn hàng lớn từ hợp tác xã đấy. Khỏi lo không bán được hàng. Nửa tháng, cần 500 con gà rừng, 300 con thỏ. Số lượng lớn quá, liệu ta làm kịp không? Tôi biết mọi người lo lắng. Nhưng đây không phải đơn hàng của riêng tôi, đây là cơ hội của cả làng. Đội săn chia 3 nhóm, luân phiên vào rừng, người nghỉ súng không nghỉ. Tiểu Quý dẫn nhóm 1, chiều nay vào rừng ngay. Xin đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Nếu thiếu một con, tôi xin chịu tội. Nhóm phụ nữ chia 2 ca, ngày xử lý da lông, đêm tăng ca làm thịt gác bếp, tính công theo sản phẩm, làm nhiều hưởng nhiều. Thừa An, chú yên tâm, phụ nữ chúng tôi gánh vác được, đảm bảo không để chậm trễ. Bác Lý ơi, bác dẫn nhóm già trông kho nhé, kho với sân phơi, chia ca ngày đêm, hàng rừng của ta không được mất một sợi, yên tâm đi, có chúng tôi ở đây. Đố ai dám đụng vào, đồ của ta cả đấy. Chỉ cần ta đồng lòng, việc gì cũng xong. Xong đơn hàng này, nhà nhà đều có tiền thưởng lớn. Ăn Tết lớn nào? Được. Dậy uống thuốc đi. Uống chậm thôi, mới sắc. Hơi nóng đấy. Thầy thuốc bảo, thuốc có cam thảo. Đỡ đắng rồi. Còn đắng không? Ngậm kẹo là hết. Hôm qua tôi lên huyện, mua riêng cho em. Vị trái cây đấy, lần trước em khen ngon. Cảm ơn anh. Thành à, em vừa nói gì? Nói lại đi em. Tốt quá rồi, tốt quá, Thành Nhi, cuối cùng em cũng nói được rồi. Em có biết anh đợi ngày này đã bao lâu rồi không? 10 năm, tròn 10 năm đấy. Nếu anh đưa Thanh Nhi đi khám sớm hơn, thì em đã nói được từ lâu rồi. Không vội, không vội. Mình cứ từ từ thôi. Thầy thuốc bảo rồi, châm cứu phải làm cả tháng. 1 tháng nữa là em gọi được tên anh rồi. Cút ngay, sau này còn làm chuyện thất đức nữa thì không chỉ là giam 15 ngày đâu. Lục Thừa An tưởng giam tao 15 ngày là xong chuyện à? Triệu Khải tao lăn lộn 10 mấy năm, không dễ đổ đâu. Trước đây tao là trùm chợ đen, đi đến đâu cũng có kẻ hầu người hạ. Giờ lại chỉ có thể lủi thủi sát tường, sợ bị nhận ra. Hàng này đẹp thật. Đưa ra hợp tác xã, chắc được giá lắm, chắc rồi. Anh Thừa An bảo thế. Bán xong mẻ này, mỗi người được 5 đồng. Nhà nào cũng có thịt ăn. Mua vải may áo mới. Phải theo anh Thừa An thôi. Trước kia giữa núi, mà chẳng đủ ăn.
Giờ ngày nào cũng có thịt. Mọi thứ vốn là của tao, Lục Thừa An cướp mất. Sao nó được vẻ vang thế? Còn tao phải ngồi tù. Triệu Khải, sao mày ra được? Còn dám bén mảng tới đây? Tao về rồi. Sau này chúng ta vẫn như trước kia, tao cấp hàng cho mày, đảm bảo mày hốt bạc. Tao không dám nhận đâu. Giờ cả cái huyện này, buôn bán lâm sản, đều vào tay thôn Lục rồi, hợp tác xã thầu hết rồi, hàng người ta tốt hơn hàng ông, giá cả lại phải chăng? Đúng thế, lần trước tôi lấy của ông, nửa xe thỏ rừng, kết quả toàn thỏ bệnh, suýt bị quản lý thị trường sờ gáy. Giờ ai còn dám lấy hàng của ông nữa, ông đi cho nhanh. Giờ tử lầu trong thành phố, cửa hàng Cung Tiêu chỉ nhận hàng của Lục Thừa An, người ta có giấy phép, kinh doanh đàng hoàng, lại còn đảm bảo chất lượng, chúng tôi hợp tác với cậu ấy, trong lòng thấy yên tâm, sao lại thế được, tôi mới vào trong đó vài tháng, sao mọi thứ đã đổi khác rồi, thằng nhãi đó, vậy mà làm ăn, phát đạt đến thế này. Đi nhanh lên, muộn là cửa hàng Cung Tiêu đóng cửa đấy, lô hạt rẻ rừng, hôm nay bán chạy quá, tối nay tôi mời mọi người uống rượu, vội gì chứ? Hôm nay thanh toán xong, tôi đưa con trai đi, mua cái cặp sách mới, rồi mua thêm nửa cân thịt kho. Lục Thừa An, tất cả là tại mày, những gì tao đã mất, tao sẽ bắt mày, trả lại gấp bội, tao sẽ phá nát hợp tác xã của mày, phá tan mọi thứ của mày. Lục Thừa An, mày phá việc làm ăn của tao, lại còn tống tao vào tù. Hôm nay tao sẽ khiến mày thành kẻ tàn phế, xem mày đi săn thế nào, lũ nghèo kiết xác đó mà đòi phát tài à. Đợi mày gãy chân, con cầm Hứa Thanh kia chỉ còn biết hầu hạ mày thôi. Đến lúc đó, tao sẽ cướp lấy hợp tác xã, khiến hai vợ chồng mày phải quỳ xuống cầu xin tao. Anh Hào, mình lên dốc Bắc đi. Hôm qua tôi thấy ở đó có dấu chân lợn rừng đấy, săn được con lợn rừng. Cuối tháng, mỗi người chúng ta được thêm 10 đồng, cậu chỉ nghĩ đến chia tiền. Mà này, theo anh Thừa An làm, thật là tốt. Trước đây đi săn, toàn bị ép giá. Giờ giá cả công bằng. Chẳng phải sao, xong đơn hàng này, tôi mua vải cho con gái, may áo bông mới, rồi mua cho mẹ 2 cân đường đỏ bồi bổ. Mọi người cẩn thận, vừa mới có tuyết, đường trơn lắm, để ý xung quanh. Đừng làm kinh động con mồi. Á, chân tôi. Đây là cái bẫy của Triệu Khải, tôi nhận ra, răng bẫy bị lệch, hồi đó hắn dùng cái này, kẹp gãy chân con sói. Cái gã Triệu Khải này, lại đặt bẫy ở đây. Thế này là hại người rồi. Triệu Khải, cố chịu nhé, tôi đưa cậu đi ngay, đến trạm xá. Hai anh thu dọn đồ săn đi, rồi theo sau tôi đưa Tiểu Quý đi trước. Triệu Khải, dám đụng đến người của tôi bắt ông trả giá gấp bội. Chết tiệt, kẻ bị thương không phải Lục Thừa An. Triệu Khải, mấy thứ này, là của ông đúng không? Lục Thừa An, anh xông vào nhà làm gì? Tôi nói cho anh biết, thế là phạm pháp đấy, anh không đi ngay, tôi báo công an đấy. Trên tuyết ở sau núi, có dấu chân ông đấy. Từ chỗ đặt bẫy, dẫn thẳng đến cửa nhà ông. Dấu giày còn dính bụi trước cửa nhà ông. Ông định chối à? Chân thằng bé Quý, bị bẫy kẹp đứt 3 sợi gân. Bác sĩ bảo, dù có chữa khỏi cũng chẳng làm được việc nặng. Nó mới 18 tuổi, cả đời nó bị ông hủy hoại rồi. Tôi đến đây hôm nay, không phải để nói lý với ông. Ông định làm gì? Giết người là phải đền mạng đấy. Con dao này, tôi từng dùng để lột hàng trăm tấm da thỏ, vài chục tấm da lợn rừng. Lưỡi sắc lắm. Lột da chẳng tốn sức đâu. Nói nhảm với nó làm gì, đánh gãy chân nó đi, trả thù cho thằng Quý. Phải đấy, anh em mình trả thù cho thằng Quý, đánh nó đi, thế thì nhẹ cho nó quá, lại bẩn tay chúng ta, lại còn vướng vào vòng lao lý, không đáng. Lần này tôi tha cho ông, nhưng từ nay về sau, ông mà còn dám bén mảng tới, đất làng Lục, còn dám đụng vào người hợp tác xã, tôi tự tay tống cổ ông vào tù. Triệu Khải, tôi cho ông vào được một lần, thì cũng cho ông vào được lần hai, hơn nữa lần tới, chẳng ai cho ông cơ hội nữa đâu. Lục Thừa An, đừng có đắc ý, lần này coi như ông thắng, tôi không để yên thế đâu, sớm muộn gì ông cũng phải trả giá. Ông là ai? Phòng làm việc của ông chủ Chu, mà ông muốn vào là vào à? Tôi là Triệu Khải, tôi có chuyện lớn muốn bàn với ông chủ Chu về thằng Lục Thừa An. Lục Thừa An, cho nó vào. Ông chủ Chu, xin ông giúp tôi. Không chỉ thằng Lục Thừa An, thì anh em mình buôn lâm sản, chết đói cả lũ. Lục Thừa An, thằng thợ săn trong núi đó à? Nó làm được trò trống gì? Nó lập cái hợp tác xã, ở làng Lục thâu tóm sạch sẽ, hàng rừng cả huyện rồi, ngay cả đơn hàng, cung ứng xã ông nhắm, cũng bị nó cướp mất. Có chuyện đó sao?
Dạ, thật 100%, nhà hàng chỉ nhận hàng nó, chợ đen cũng chẳng ai dám nhận hàng người khác, tôi dù sao cũng từng là trùm chợ đen đấy, giờ cơm chẳng có mà ăn, nó giỏi đến thế sao? Ông chủ Chu ơi, nó càng ngày càng láo, chẳng coi ông ra gì. Cứ đà này, chẳng mấy chốc, cả huyện này là của nó hết. Thằng Lục Thừa An này cũng khá đấy. Mấy hôm trước, 3 nhà hàng của tôi đều đòi tôi hủy hợp đồng cung ứng, chuyển sang hợp tác với hợp tác xã Lục Gia Thôn. Ông chủ Chu, tôi có cách hạ bệ nó, đảm bảo nó thân bại danh liệt, không làm ăn được nữa. Ồ, ông có cách gì? Nói tôi nghe xem, hàng rừng của nó, dựa vào tiếng tăm chất lượng, chỉ cần trộn thêm xác mèo chó vào hàng, rồi tung tin đồn, hàng nó làm chết người, ai còn dám mua? Thế vẫn chưa đủ, tôi sẽ cho người đốt kho hàng của nó, thiêu rụi hết hàng rừng, tôi không tin, không hạ được nó. Được, đúng là kế hiểm. Tôi thích hợp tác với người thông minh, nói đi, ông muốn bao nhiêu? 300 đồng, chỉ 300 thôi. Tôi đảm bảo, mọi việc trôi chảy. Đến lúc đó, cả huyện này đều là của ông. Cầm trước 100. Xong việc, đưa nốt 200. Nếu làm hỏng việc, ông biết luật rồi đấy. Ông yên tâm, tôi sẽ làm, đâu ra đấy. Nếu hỏng việc, tôi xin lấy đầu tạ tội, cút đi, đừng làm tôi thất vọng. Lục Thừa An, đợi đấy. Lần này tôi cho ông chết không chỗ chôn. Chu lão Phúc, đừng đắc ý, hạ được Lục Thừa An, kẻ tiếp theo là ông. Chỉ là con chó thôi. Dùng nó để thử năng lực Lục Thừa An. Xong rồi, tôi cứ ngồi mát ăn bát vàng, thua thì thôi, chẳng liên quan gì tôi. Chú Lục, chú đến rồi đấy à? Ngồi đi, để tôi rót chén trà, khỏi phiền bác, hôm nay tôi đến để thanh toán tiền hàng tháng trước, tổng cộng 260 đồng. Bác xem lại sổ sách đi, chú Lục à, chuyện này, tiền hàng này, e là chưa trả được. Hơn nữa việc làm ăn của ta, cũng phải tạm dừng thôi, ý bác là sao? Chúng tôi giao hàng đúng hẹn, bác cũng kiểm rồi. Sao lại không trả tiền, còn đòi dừng hợp tác? Chú Lục, tôi cũng chẳng còn cách nào. Hôm qua có người bảo, đồ rừng của hợp tác xã các chú toàn là mèo chết chó chết, đem ra giả mạo, ăn vào là đổ bệnh nặng đấy, tôi cũng sợ chứ. Vớ vẩn. Hàng của tôi đều là hàng tươi, tươi rói. Sao có chuyện đó được? Rõ là kẻ xấu tung tin. Tôi biết chú Lục, chú là người thật thà, nhưng người ta tin thật. Hôm qua có mấy người đến hỏi rồi, tôi cũng chịu thôi. Ông chủ à, ông có thể nói cho tôi tin này từ đâu ra không? Chuyện này. Thôi, thầy chú tử tế, tôi nói thật nhé. Biết ông trùm hàng rừng không, ông trùm? Chu lão Phúc. Đừng giận, để tôi đi chỗ khác xem, đã vậy, tôi xin phép. Nhưng kẻ tung tin sẽ phải trả giá thôi. Chú đừng đến nữa, hàng của chú tôi không lấy đâu. Tại sao? Hàng của tôi có vấn đề gì? Chú Lục à, đừng hỏi nữa, chúng tôi cũng khó xử lắm. Lục Thừa An, anh đi đi, đừng đến nữa. Ông chủ Chu đã lên tiếng, ai dám nhận hàng của anh, chẳng khác nào đối đầu với Chu lão Phúc, chúng tôi không dám đắc tội ông ta. Chu lão Phúc, Thừa An, đừng nóng, Thanh Nhi, em nói được rồi. Em nói đúng, nóng vội cũng chẳng ích gì, Chu lão Phúc muốn hạ bệ tôi, không dễ thế đâu. Mình về thôi, khó khăn nào cũng có cách giải quyết. Lần này, tôi sẽ khiến Chu lão Phúc phải gậy ông đập lưng ông. Lục Thừa An, tại anh cả đấy, cứ phải đối đầu với Chu lão Phúc, giờ thì hay rồi đấy, nhà hàng không nhận hàng. Bao nhiêu hàng thế này, để mục trong kho. Chu lão Phúc là ai? Vua Sơn Sản đấy. Cậu chỉ là thằng thợ săn quèn, đố sao lại lão, giờ thì hay rồi, kéo cả lũ xuống bùn. Tôi thấy hay là bán rẻ cho lão đi. Đúng đấy, kiếm ít còn hơn, mất trắng tay, còn tôi tháng tới, phải đóng học phí, đang trông vào tiền này. Biết thế này, chẳng theo cậu ta. Các bác, các cô, im lặng chút, nghe tôi nói này. Tôi biết mọi người lo, tôi còn lo hơn. Số hàng này, là công sức các bác vào rừng săn bắn, thức đêm làm ra, đều là tiền xương máu. Chu lão Phúc ép giá 3 phần, lại còn bắt ta quỳ, bán hàng cho hắn, nghĩa là bà con ta, dầm xương dãi nắng, chỉ được nửa tiền. Thế vẫn hơn bây giờ, hàng hỏng trong kho, chẳng được đồng nào. Tiểu Quý đang nằm viện, đợi tiền mua thuốc. Tiền thuốc của nó, chưa biết tính sao. Cho tôi 3 ngày, trong 3 ngày thôi, tôi tìm mối khác. Không chỉ bán hết hàng,
mà còn bán đúng giá, không thiếu một xu. 3 ngày ư? Lục Thừa An, cậu khoác lác gì đấy? Từ lâu trong huyện bị Chu lão Phúc chặn, hắn thâu tóm hết rồi. Cậu bán cho ai? Dựa vào đâu mà hứa? Dựa vào việc tôi, một khẩu súng săn chinh phục cả huyện, ai cũng tranh nhau lấy hàng của tôi, vì tôi đã dẫn dắt mọi người làm lụng bấy lâu nay, chưa bao giờ để các bác phải chịu thiệt một đồng nào. Các bác tin tôi không? Tôi tin. Mọi người tin tôi lần nữa đi. 3 ngày, đúng 3 ngày thôi, tôi nhất định sẽ lo cho mọi người. Ngồi 3 tiếng xe công nông, lại đổi thêm 2 tiếng xe khách mới tới được thành phố. Mặt vẫn còn tái mét đây này, lần này nhất định phải xong việc. Đồng chí Lục, tôi đã xem hồ sơ của đồng chí rồi, đơn hàng lớn của hợp tác xã huyện, của hơn chục nhà hàng, hợp đồng cung ứng dài hạn, quả thực làm rất tốt, nhưng công ty bách hóa chúng tôi, thành lập 30 năm nay, chưa từng hợp tác với hợp tác xã nông thôn, chưa bao giờ, năng lực cung ứng của các đồng chí, tiêu chuẩn kiểm soát chất lượng, chúng tôi đều không rõ, rủi ro lớn quá. Thưa giám đốc, đây là giấy của Sở Y tế huyện, báo cáo kiểm định. Đồ rừng của chúng tôi, hàm lượng đạm cao hơn thị trường 30%, hàm lượng béo thấp hơn 20%, hàng chúng tôi không có chất bảo quản. Đồ rừng đều là săn bắt trong ngày, vận chuyển lạnh, đảm bảo tươi ngon. Số liệu tốt thật, nhưng hàng nông thôn, chất lượng không đều. Hôm nay tốt, ngày mai kém. Công ty tôi coi trọng là uy tín, không thể làm mất mặt. Hàng chúng tôi tươi thật. Vợ cậu, giọng cô ấy. Hồi nhỏ sốt cao nên hỏng cổ họng rồi, câm 10 năm rồi, dạo này mới chữa. Nói vẫn khó lắm, để được nói với bác. Trên đường đi tôi tập mãi. Lục Thừa An, tôi không biết nói lời hoa mỹ, nhưng tôi hiểu đạo lý này, người sống vì một hơi thở, hàng bán vì cái mã. Sơn sản của chúng tôi, mã ngoài sáng đẹp, lòng trong chân thật, nhớ hồi tôi mới đi làm. Để chốt đơn hàng, suốt cả tháng trời, mỗi ngày chỉ ngủ 3 tiếng. Cho các anh một quầy, bán thử 1 tháng, nếu bán chạy. Ký hợp đồng dài hạn, giá thu mua cao hơn huyện 2 phần. Cảm ơn bác quản lý, cảm ơn bác, chúng tôi nhất định không để bác thất vọng, không cần cảm ơn tôi, là do các anh chân thành, tôi cảm động rồi, cố gắng lên, tôi tin tưởng hai người. Thành à, chúng ta thành công rồi. Tôi đã bảo mà, thằng Lục Thừa An ấy mà, chẳng làm nên trò trống gì, chẳng khá lên được đâu, hàng ấy hết cả rồi, xem nó còn, ai bảo nó không biết trời cao đất dày, dám chống lại ông chủ Chu, đợi nó phá sản đi, chúng ta đón con câm về, để nó tiếp tục làm cho mình, giặt giũ cơm nước, vẫn là bà chu đáo, con câm đó, việc khác thì không biết, chứ làm việc thì giỏi lắm, trước đây việc nhà mình, toàn nó làm cả, đợi nó về, mình lại được nghỉ ngơi, Cường. Quế phân này, có phải làm hơi quá đáng không? Dù sao thì, Thừa An cũng là em trai ruột của con, Thanh cũng là người nhà họ Lục mình, là vợ nó mà, mẹ hồ đồ quá, con câm đó tự bám lấy nó thôi, là Lục Thừa An đi, nó nhất quyết đòi ra ở riêng, cắt đứt với nhà mình, mẹ đừng có bênh người ngoài, thằng Lục Thừa An đó không còn là người nhà họ Lục nữa rồi, hồi nó ra ở riêng ấy, chẳng để lại cho nhà mình, lấy một hạt gạo nào, nhưng dù sao nó cũng là khúc ruột của mẹ mà, hồi bé nó ngoan lắm, lần nào lên núi kiếm củi, cũng mang về cho mẹ trước, ngoan hồi bé thì được gì, lớn lên vẫn là đứa bất hiếu, vì một con câm mà bỏ cả mẹ đẹp, tôi thấy nó đáng đời, từ giờ không được nhắc đến nó nữa, nó có chết cũng chẳng liên quan gì đến nhà mình, đợi nó phá sản đi, chúng ta sẽ bắt con câm đó về đây, cho nó làm trâu ngựa cho Diệu Tổ. Ai, nghiệp chướng quá, Lục Thừa An, 3 ngày rồi, mối hàng đâu, mau đưa ra đi, đúng đấy, không bán được nữa, đống đồ này hỏng hết, thối rữa trong kho, ông nhà tôi còn đợi tiền mua thuốc, thế này mà lỗ, cả nhà tôi sống sao, giờ chở hàng đi, bán cho lão Chu, lãi ít còn hơn, mất trắng tay, tôi sống 60 năm, chưa thấy ai làm mất tiền mồ hôi thế này, mọi người bình tĩnh, anh Thừa An có cách, tin anh ấy lần nữa, tin nó, lần trước tin nó, mới ra nông nỗi này, đợi nữa là cả nhà, chết đói cả lũ, trẻ danh biết gì, điện báo của Bách Hóa, sáng nay mới tới, hàng Lục gia thôn bán 3 ngày, đã bán sạch bách, khách khen nức nở, giờ cần hàng gấp, 500 cân thịt, 300 tấm da thỏ, giá thu mua cao hơn 2 phần, thật đấy, hàng bán được rồi, cao hơn cả giá huyện, chúng ta lãi rồi, lãi thật rồi bà con ơi, Thừa An. Tôi xin lỗi, chúng tôi không nên nghi ngờ cậu, mấy lời vừa rồi, cậu đừng để bụng, không trách mọi người, Chu lão Phúc ép giá tung tin, chặn hết đường bán hàng, ai cũng phải hoảng, đổi lại là tôi, chắc còn sốt ruột hơn, đây là hợp đồng cung ứng dài hạn của thành phố, từ nay, hàng mình không cần, nhìn mặt lão Chu nữa, đưa thẳng ra phố lớn, sau này làm ăn chỉ có phất, ngày càng lớn mạnh, đời sống bà con ta sẽ ngày càng khấm khá. Tốt quá, thật là tốt quá rồi, hồi phục nhanh hơn tôi tưởng, tốt lắm, kinh mạch đã thông suốt, khí huyết cũng đầy đủ rồi, châm cứu thêm 1 tháng nữa là em nói được, em nghe thấy không, em có nghe thấy không, châm cứu thêm 1 tháng là em sẽ nói chuyện bình thường, nghe thấy, Thanh à, đợi đến khi em nói được, việc đầu tiên, em muốn nói gì? Thừa An, Thừa An, cảm ơn anh.
Thanh à, đây là điều hay nhất anh từng được nghe. Hắn chịu thiệt lớn thế này, chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu, tối nay hắn sẽ cho người đến, phá đám đấy. Cẩn thận nhé. Tất cả phải khôn khéo vào, đồ rừng với bẫy trong kho, bán được khối tiền đấy, chủ Chu bảo rồi, xong việc này, mỗi đứa thưởng 20 đồng, đủ tôi đánh bạc nửa tháng, yên tâm đi đại ca, tôi leo tường giỏi nhất, nếu bị phát hiện, cứ chạy vào rừng, đừng để bị bắt, hay là thôi đi, nghe nói Lục Thừa An ghê lắm, Triệu Khải còn bị hắn trị, phục sát đất luôn, đồ hèn nhát, chúng nó ngủ say như chết rồi, làm nhanh vụ này, rồi lên huyện uống rượu. Á, chân tôi đau quá. Đứa nào? Dám mò vào hợp tác xã ăn trộm, chán sống rồi à? Chạy đi. Sao không chạy nữa, vừa nãy chẳng phải còn, hống hách lắm sao? Ai sai chúng mày đến? Tôi không nói ra chủ tôi giết tôi mất, không nói à, tôi bẻ gãy chân anh bây giờ, rồi tống cổ anh cùng đồng bọn, vào đồn công an hết tội trộm cắp, cố ý gây thương tích, đủ cho các anh ngồi tù 10 năm, anh muốn ngồi tù 10 năm, hay muốn ăn đòn, rồi về báo tin cho chủ anh, đừng đưa tôi vào đồn, tôi khai hết là Chu lão Phúc sai chúng tôi, ông ta bảo các anh cướp, mất mối làm ăn của ông ta, muốn trộm hết hàng rừng và dụng cụ săn bắn của anh, để hợp tác xã của anh không làm ăn được nữa. Anh Thừa An ơi, lại là Chu lão Phúc, hắn còn bảo nếu bắt được Hứa Thanh sẽ thưởng thêm 50 đồng. Cái lão Chu lão Phúc này, lần trước chơi trò ép giá, không hạ bệ được mình, giờ lại giở trò trộm cắp, còn dám đụng đến vợ tôi, đưa chúng lên đồn đi, cho Chu lão Phúc bài học, lên đồn, xem đứa nào dám bén mảng, quậy phá làng Lục, lên đồn, thả chúng đi. Anh Thừa An, anh định thả chúng thật sao? Chúng suýt chút nữa là kho hàng rồi, thả chúng đi, để chúng về nhắn lại cho Chu lão Phúc, không thể thả chúng được, chúng là quân trộm cắp, về bảo với Chu Phúc, lần này tôi tha cho, lần sau còn dám tới quậy phá làng Lục hoặc dám đụng đến người của tôi cho đi tù mọt gông. Cảm ơn anh Lục, chúng tôi nhất định nhắn lại, cởi trói cho ba đứa nó, ném ra khỏi làng. Cút. Anh Thừa An, sao anh lại thả chúng? Giờ chưa phải lúc để trở mặt với Chu lão Phúc. Hợp tác xã ta vừa vào guồng, không chịu nổi sóng gió, tha cho chúng về. Cảnh cáo lão ta. Lục Thừa An, thằng danh con, dám đe dọa tao. Ông chủ Chu, Lục Thừa An còn bảo, nếu ông còn quậy phá, nó sẽ cho ông đi tù mọt gông. Được lắm. Lục Thừa An, liệu hồn đấy, món nợ này, tao sẽ tính với mày. Lục Thừa An, đừng có đắc ý, lần này mày thắng, nhưng tao không để yên, cho mày đâu, có ngày, tao sẽ làm mày thân bại danh liệt, quỳ xuống cầu xin tao. Ôi trời đất ơi, thơm nước mũi thật đấy, cách nửa con phố tôi đã ngửi thấy rồi, chẳng phải sao, các bác xem, thịt lạp này, treo ngay ngắn quá, màu đỏ âu đẹp mắt, nhìn mà thèm quá, ai mà ngờ được, cái kho cũ nát ngày xưa, giờ lại thành nơi hái ra tiền của cả làng. Thừa An bảo, bán xong mẻ này, thưởng gấp đôi cho mọi người. Tốt quá. Được rồi, đừng chỉ mải vui mừng nữa, hôm nay chúng ta học cách thái thịt quan trọng nhất, thịt có ngon hay không, thái thịt là khâu đầu tiên, không được cẩu thả đâu. Thầy ơi, thái thịt còn có bí quyết gì à? Tôi ở nhà thái thịt, toàn chặt bừa vài nhát, ăn được là xong. Mọi người nhìn cho kỹ đây, khi thái thịt nhé, phải thái dọc thớ, làm thế này thì thịt mới dai ngon, rồi cho gia vị vào, ướp 12 tiếng. Thầy ơi, tỷ lệ gia vị thế nào? 10 cân thịt, 3 lạng muối, 2 lạng đường, 1 lạng rượu, hoa hồi, hạt tiêu mỗi thứ 5 hào. Tỷ lệ này làm thịt gác bếp vừa vặn lắm, thơm nước mũi. Thơm quá, Thanh à, được đấy, em làm à? Anh nếm thử xem. Lạp xưởng chắc thịt, vị vừa vặn, lại có mùi, khói đặc trưng, ngon quá đi mất. Thanh giỏi thật đấy, còn ngon hơn cả thầy làm. Thế sao? Để tôi nếm thử xem, ngon hơn tôi thế nào? Đúng thế, con bé Thanh có khiếu thật, tôi làm nghề này mấy chục năm rồi, chẳng ngon bằng cô làm. Thế nào, ngon lắm? Ngon thật, con bé Thanh khéo tay thật, thịt làm ngon quá, thịt làm ngon thật đấy, ngon tuyệt, nếu đem ra phố bán, chắc người ta tranh nhau mua. Anh Thừa An, tôi thấy mình cứ chuyên làm món của chị Thanh, thế nào cũng đắt hàng. Được, từ hôm nay, món của Hứa Thanh sẽ là món chính của hợp tác xã, mọi công thức ướp đều làm theo con bé, chúng ta dốc sức cung ứng cho cửa hàng bách hóa trên phố, đâu phải công của mình tôi, là nhờ thầy dạy cả. Thanh à, con đừng khiêm tốn, ai mà chẳng biết, ngày nào con cũng dậy từ sớm, để ướp thịt đến tận đêm khuya, thịt ngon thế này, đều là công của con cả, hóa ra cô ấy vất vả thế. Thanh à, em như viên ngọc bị vùi lấp vậy, trước đây tôi mù quáng, không thấy được cái tốt của em. Sau này, tôi nhất định sẽ để em tỏa sáng. Anh Thừa An, cháy hàng rồi, cháy sạch rồi, thịt gác bếp của mình, ở bách hóa thành phố, ngày đầu lên kệ, chưa đầy 2 tiếng, đã bị mua sạch bách, nhanh vậy sao? Hôm nay tôi đi giao hàng, tận mắt thấy người ta xếp hàng dài để mua thịt của mình, có người mua liền 10 mấy cân, bảo gửi cho họ hàng xa. Anh Thừa An ơi, giám đốc Vương ở Bách Hóa vừa gọi điện tới, bảo đơn hàng tới tấp như tuyết rơi, giục mình gửi gấp đấy, gửi 500 cân thịt, còn 3 huyện lân cận nữa, hợp tác xã cung ứng cũng gọi điện đòi hàng.
Anh xem này, mới có 3 ngày, chúng ta đã bán được 800 cân thịt rồi, cứ đà này thì thu nhập tháng này tăng gấp đôi là cái chắc, mọi người nghe đây. Tháng này tiền công của mọi người tăng gấp đôi, chị em xưởng thịt, mỗi người được thưởng thêm 50 đồng. Hay quá. Mệt lắm phải không? Không mệt. Mọi người đều đang bận. Em cũng làm được. Thành à, giờ đây cả thành phố đang săn lùng thịt gác bếp làng Lục ta, thu nhập hợp tác xã đã tăng gấp đôi, dân làng ai cũng bảo nhờ có em dẫn dắt mọi người được ấm no, là em dẫn dắt mọi người. Em chỉ làm chút việc nhỏ. Không có em thì chẳng có món thịt gác bếp ngon thế, hợp tác xã cũng chẳng được như hôm nay. Em mới là người có công lớn nhất thôn, là phúc phận lớn nhất đời anh. Thằng Lục Thừa An này giờ oai thật đấy. Hợp tác xã làm ăn phát đạt, nhà nhà theo nó kiếm tiền xây nhà mới, bữa nào cũng có thịt ăn. Im đi, im ngay, còn kêu là tao thịt mày đấy. Ai đấy? Làm gì đấy? Lục Cường, sao lại là anh? Anh dám đến hợp tác xã ăn trộm gà? Buông ra, tao không trộm, tao chỉ đi ngang qua thôi. Đi ngang qua? Đi ngang qua đấy, chui vào chuồng gà, tang trứng rành rành đây, con chối à? Đừng lải nhải nữa. Đi gặp Lục Thừa An. Lục Cường, sao anh lại ở đây? Thừa An, chúng tôi ở trại gà, bắt được hắn rồi, hắn đang trộm gà, bị bắt quả tang, đây là bao tải, thu được từ hắn, gà vẫn còn trong đó, tại sao chứ, tại sao, chú mày từ kẻ cờ bạc, thành ân nhân cả làng, còn tôi thì đói kém, bữa đói bữa no, thằng Diệu Tổ nhà tôi, muốn quả trứng cũng không có, Thừa An, tha cho Lục Cường đi. Nó nhất thời hồ đồ thôi. Diệu Tổ 3 ngày nay, chưa được miếng thịt nào, nó khóc đòi ăn trứng. Nó cũng vì thương con thôi, nể tình người một nhà, vì cha đã khuất. Tha cho anh ấy. Nếu bị bắt đi, có vết nhơ lý lịch, đời coi như bỏ. Đứng lên đi, cảm ơn Thừa An, cảm ơn chú là người tốt. Lần này tôi tha, nhưng tôi cảnh cáo, đây là lần cuối. Còn lần sau nữa, tôi sẽ không nương tay đâu. Tống thẳng lên đồn. Biết rồi, tôi không dám nữa, không dám nữa. Lục Thừa An, đừng có đắc ý, lần này mày giỏi. Có tí tiền lẻ à, giả nhân giả nghĩa, có ngày, tao giẫm nát mày. Đừng giận dữ. Không giận. Tôi chỉ mong nó thực sự sửa đổi. Lạp xưởng Phúc Ký, doanh số giảm 8 phần. Lạp xưởng hợp tác xã Lục Gia Thôn lại chiếm lĩnh huyện 90% thị trường. Đám vô dụng. Tôi tốn bao tiền nuôi các người, mà ngay cả thằng từ núi ra cũng không xong, nuôi các người làm gì? Ông chủ Chu, thật sự không còn cách nào, lạp xưởng Lục Gia Thôn làm ngon hơn của ta, thật sự, khách ăn thử xong, chẳng ai mua của ta nữa. Khách mới không kéo được, khách cũ cũng giữ không xong, khách quen 10 năm đều bỏ đi hết rồi, họ chuyển sang ký hợp đồng với Lục Thừa An, xin lỗi ông, là lỗi của chúng tôi. Tôi không cần biết, tôi phải hạ bệ Lục Thừa An, tôi sẽ khiến hợp tác xã của nó phải đóng cửa tiệm, tôi lăn lộn ở cái huyện này 30 năm rồi, chẳng lẽ lại không đấu lại một thằng nhãi danh sao? Có cách rồi, đánh giá. Tôi không tin, với gia sản của tôi lại không thắng nổi một cái hợp tác xã bé tí. Ông chủ Chu, ông định đánh giá thật sao? Chúng ta sẽ lỗ nặng đấy, lỗ chút tiền thì đáng là bao? Chỉ cần hạ được Lục Thừa An, dù có phải bù lỗ, toàn bộ lợi nhuận nửa năm cũng đáng, nhưng chúng ta còn phải trả lương cho bao nhiêu người, không sao, đợi hợp tác xã nó sập tiệm, cả cái huyện này đều là của tôi. Đến lúc đó tôi tăng giá lại, số tiền lỗ sẽ kiếm lại đủ cả. Thông báo xuống đi, toàn bộ thịt gác bếp Phúc Ký giảm giá hết, bán giảm 3 phần, phải rẻ hơn làng Lục Thừa An, 5 hào 1 cân, tôi muốn hàng của Lục Thừa An, thối giữa trong kho hết, tôi đi làm ngay. Giờ biết làm sao đây? Ông Chu hạ giá, thấp quá rồi, thịt của chúng ta chẳng bán nổi nữa rồi, còn tôi tháng tới phải đóng học phí rồi, nhà tôi nằm trên giường, đợi tiền bốc thuốc, nếu thịt hỏng trong kho, vợ tôi không có thuốc chữa, hay mình cũng giảm giá đi, lãi ít còn hơn mất trắng. Giảm giá, không thì nửa tháng nữa, thịt sẽ quá, hạn sử dụng tốt nhất, đến lúc đó chẳng bán được xu nào. Anh mau nghĩ cách đi, trong kho vẫn còn hơn 2.000 cân thịt đấy, không bán được nữa thì mấy tháng nay công sức đổ sông đổ bể. Thừa An, bình tĩnh.
Mọi người bình tĩnh, lão Chu hạ giá, chẳng trụ được lâu đâu, lão ta vì giảm chi phí, toàn dùng thịt lợn chết, đông lạnh nửa năm rồi, hương liệu cũng vậy, toàn loại rẻ tiền. Thế mình cũng dùng, đồ rẻ tiền đi, không được. Làm thế thịt sẽ bở, ăn khô khốc, lại còn mùi tanh. Khách mua một lần, là chẳng quay lại đâu. Chỉ cần giữ vững, đảm bảo chất lượng, nhất định sẽ thắng. Khách ăn là biết ngay, họ đã ăn thịt mình rồi, thì không nuốt nổi đồ lão Chu nữa đâu. Nhưng anh Thừa An ơi, chúng ta đợi không nổi, thịt trong kho, để nữa hỏng mất, yên tâm. Tôi có cách. Mai mình ra huyện, ở chợ trung tâm, mở quầy ăn thử, cho khách ăn thử. Tôi tin, khách hàng tinh mắt lắm, ăn thử có ích không? Nhiều người chỉ nhìn giá, chẳng màng chất lượng có ích hay không, thử mới biết được. Tối nay mọi người làm thêm, cắt thịt đóng gói đi. Sáng mai, mình ra huyện ngay, không gì là không qua được. Được, chúng tôi nghe anh. Anh nhìn bên kia đông thế, mình bày hàng ra đây, gần nửa tiếng rồi, chẳng có ai dừng lại, thử cả, biết thế, giảm giá theo cho rồi, anh Thừa An, hay mình hạ giá đi, không thì chỗ thịt gác bếp này, lại phải trở về hết. Bà con ơi, ghé xem thử đi ạ, thịt gác bếp Lục Gia Thôn đây, mời ăn thử miễn phí. Thử đi ạ. Không ngon không lấy tiền. Ăn thử đi ạ. Vâng ạ. Cái này rẻ thật, để tôi nếm thử cái này. Sao nhì nhai gỗ thế này? Vừa khô vừa tanh, lại còn mùi lạ nữa, thế để tôi thử của Lục Gia Thôn. Chà, ngon thật. Thịt chắc nịch béo mà không ngấy, lại còn thoang thoảng, mùi hoa tiêu nữa, thơm quá đi, đúng đấy, đây mới đúng là vị thịt gác bếp chuẩn. Năm ngoái tôi mua thịt của Lục Gia Thôn rồi, thịt gác bếp ấy, đem hầm đậu đũa, ngon tuyệt cú mèo, của lão Chu Phúc này, chẳng thể so được, hèn chi rẻ thế, hóa ra làm từ thịt lợn chết. Hôm qua tôi mua 5 cân, ăn xong bị Tào Tháo đuổi, đau bụng cả đêm. Sau này không mua nữa, đồ của lão Chu Phúc nữa. Anh Lục à, sau này quán tôi sẽ dùng thịt gác bếp của anh, gửi trước cho tôi 200 cân. Giá cả không thành vấn đề, chỉ cần chất lượng tốt, vâng ạ. Bác cho tôi địa chỉ, tôi mang qua cho bác. Chưa đầy một buổi sáng, 500 cân thịt gác bếp đã bán sạch. Bán hết sạch rồi. Anh Thừa An ơi, anh giỏi quá, tôi đâu có giỏi. Là do thịt mình ngon. Chỉ cần mình kiên trì, giữ vững chất lượng, thì chẳng sợ gì kẻ khác giở trò cả. Ông chủ, hôm nay hàng Phúc Ký, ế ẩm quá. Mười mấy khách quen, đòi trả hàng rồi. Không thể nào. Tôi đã hạ giá, tận 3 phần rồi mà, tại sao chứ? Vẫn thua Lục Thừa An, thằng đó. Nói xem nào, rốt cuộc là sao? Tôi tốn bao tiền, quảng cáo đấy. Hạ giá thấp thế rồi. Sao vẫn không ai mua thịt của tôi? Khách chê thịt mình, không ngon. Làm ăn gian dối, toàn dùng thịt đông lạnh. Họ đổ xô đi mua thịt của làng Lục rồi, bảo thịt làng Lục tươi. Tôi không tin. Ông chủ Chu, ông đừng giận. Tôi có cách này, chắc chắn trị được nó, tiêu đời nó rồi. Cách gì? Nói mau, đồ rừng làng Lục. Nhờ suối sau núi cả. Chỉ cần mình đổ thuốc ở đầu nguồn suối, cho nó mất nguồn hàng. Được, cứ làm thế đi. Xong việc này, tôi đưa ông 200. Vâng, ông chủ Chu, tôi đi sắp xếp ngay. Lục Thừa An, tôi với anh không xong đâu. Anh không để tôi yên, thì tôi cũng vậy. Tôi với anh cùng chết. Lục Thừa An, anh phá việc làm ăn của tôi không bỏ qua đâu. Đường đường không được, thì chơi trò ám muội. Tôi muốn đổ rừng các người, chết sạch cả lũ, đại tráng. Cho cậu cơ hội kiếm tiền. Tối nay đến làng Lục, suối sau núi làng đó. Đổ cái này vào, dưới nước đi. Xong việc này, tôi cho chú 100 đồng. Nhiều thế à? 100 đồng cơ à? Anh Khải, đây là thuốc độc à? Đầu độc là phạm pháp đấy, bị bắt là đi tù đấy, không sao. Chỉ chết đám thú rừng thôi. Hơn nữa có chuyện gì, đã có ông ngủ luôn lo, chẳng đến lượt chú đi tù. Anh Khải đã nói vậy. Anh cứ yên tâm, tôi làm gọn gàng ngay. Đổ nhiều vào, tốt nhất là cho đám thú rừng, chết sạch cả đi, sáng mai. Tôi đợi tin tốt từ chú. Lục Thừa An, đừng trách tôi ác. Tại chú đắc tội ông chủ Chu. Anh Khải bảo rồi, đổ thuốc này xuống nước, cho đám thú rừng, chết sạch cả lũ. Thế là xong đời, Lục Thừa An nhé. Xem ông đắc ý được bao lâu, chờ mà húp cháo đi. Này, nhìn cái gì kia?
Cá chết kìa, sao lại nổi thế, nhiều cá chết quá. Hỏng rồi, nước có độc. Nhìn mấy con kia kìa, gà rừng chết, mồm sùi bọt trắng, cái gì, có độc thật, đi, mau xuống núi, báo cho anh Thừa An. Nước có độc, nước suối sau núi có độc. Chuyện gì thế, nói rõ xem nào, anh Thừa An ơi. Dưới suối sau núi có mấy con cá chết, trên bờ còn có gà rừng chết, mồm sùi bọt trắng cả, chắc chắn là có kẻ đã bỏ độc xuống nước, phong tỏa núi ngay. Không cho ai lên núi, săn bắn, đốn củi, đứa nào thất đức thế không biết, định đầu độc sản vật núi rừng ta, đứa nào mà thất đức thế. Thế này là muốn triệt đường sống của cả làng ta rồi, mấy cậu kia, cầm xẻng theo tôi, lên núi ngay. Anh Thừa An ơi, con lợn rừng này bụng trứng căng rồi, nằm vật ra đất đây này, anh nhìn kìa, mấy con gà rừng cũng chết rồi. Sùi bọt trắng xóa cả, chắc chắn là lão Chu lão Phúc làm, ngoài lão ra, chẳng ai thù hằn chúng ta đến thế, lần trước thua vụ ép giá, liền dùng thủ đoạn hèn hạ này, thật không bằng con người, đúng là quá ác độc, lão ta muốn cắt đứt nguồn, sản vật núi rừng của ta đây mà. Chu lão Phúc, lão đúng là mất hết nhân tính, dám hạ độc vào nguồn nước. Lần này, tôi nhất định không tha cho lão. Hai cậu, gom hết lũ thú bị trúng độc, tập trung lại một chỗ cho tôi, đem chôn sâu trong núi, tuyệt đối không để ai đụng vào, cậu đi gọi người, báo cáo tình hình rõ ràng với cấp trên, số còn lại về làng. Vâng anh Thừa An. Anh Thừa An, mình phục 3 đêm rồi. Chẳng thấy bóng ai. Chu lão Phúc có tới không? Hay mình đoán sai? Hắn không dám tới nữa. Phải đấy Thừa An. Cứ chờ thế này, không ổn đâu. Đêm lạnh quá. Ngày lắm muỗi. Anh em kiệt sức rồi. Lỡ hắn không tới. Công cốc cả rồi. Cố thêm chút nữa. Được thôi. Đợi nốt đêm nay. Ông chủ nói đúng. Lần trước thuốc ít. Chỉ chết vài con. Chưa hại được hắn. Lần này đổ thêm thuốc. Dừng tay lại. Định chạy à? Đứng lại đó. Chạy đi, chạy tiếp đi. Đêm hôm mang thuốc độc, lén lút ra đầu nguồn hạ độc, bắt quả tang rồi nhé. Còn gì để chối cãi không? Có phải Chu lão Phúc sai mày đến không? Lần trước nguồn nước bị độc cũng là do chúng mày làm à? Là ông chủ Chu sai tôi đến. Ông ấy bảo làng Lục làm đứt đường làm ăn của ông ấy, bảo tôi vào núi hạ độc, giết hết thú rừng. Xong việc, ông ấy cho tôi 100 đồng. Chứng cứ rành rành, không chối cãi được đâu, giải đi, đưa thẳng lên công an xã. Chu lão Phúc, mày ép giá, hạ độc, tung tin đồn nhảm, lần này, chứng cứ thép rồi, mày không thoát được đâu. Mọi tội ác của mày, rồi sẽ trả giá đắt. Nhặt đầu mẩu thuốc, cuốn lại hút chán thật. Tại ông lười biếng, chỉ biết rượu chè cờ bạc, còn làm được gì? Lần trước ăn trộm gà, giờ cả làng này đều tránh mặt chúng ta, chẳng ai thuê ông cả. Tại tôi à? Nếu không phải tại bà, suốt ngày lải nhải, xúi giục tôi, bảo Lục Thừa An cướp đồ của ta, chiếm lợi của ta, tôi có đắc tội nó không? Tôi xúi giục, ai là người bảo Lục Thừa An là kẻ cả đời không ngóc đầu lên nổi? Ai ghen ăn tức ở, thấy nó kiếm được tiền, lén lút đi bắt tay Triệu Khải, để hại nó. Đồ đàn bà này, còn dám cãi à? Tôi đánh chết bà. Đừng đánh nữa. Hai cái đứa không ra hồn này. Nếu không phải tại hai người đối xử với Thừa An và Thanh thế kia, sao chúng ta ra nông nỗi này? Còn bà nữa, bà nhà, tôi đối xử với vợ chồng thằng hai thế nào, chẳng phải đều do bà xúi giục sao? Bảo con cơm đó không xứng ăn cơm, sinh ra là kiếp làm thuê. Sống thế này sao nổi? Trong nhà chẳng còn hạt gạo nào. Sao ngày xưa tôi lại mù mắt, lấy phải cái loại vô dụng này? Vợ con còn chẳng nuôi nổi. Tôi biết làm sao được. Tôi cũng muốn kiếm tiền. Muốn cho thằng Diệu Tổ được ăn bánh bao, ăn thịt, nếu không phải tại Lục Thừa An cứ chèn ép tôi, sao tôi lại ra nông nỗi này? Đừng có trách đời trách người nữa. Ngày trước không nên ngược đãi vợ chồng thằng hai.
cho vợ thằng hai ăn bánh mốc. Giờ chúng ta gặp quả báo rồi. Không được. Tôi không thể chết đói thế này, tôi không thể để Lục Thừa An xem thường tôi phải đi kiếm tiền, cho Lục Thừa An thấy, Lục Cường này không kém nó. Ông định đi đâu? Ông chẳng có xu nào. Kiếm tiền kiểu gì? Diệu Tổ còn đang đợi ở nhà, không cần cô quản, tôi tự có cách. Chu lão Phúc, chúng tôi là công an huyện, theo tin báo của quần chúng và bằng chứng thu thập được, ông bị tình nghi sai khiến người khác đầu độc nguồn nước làng Lục, nay theo luật, công ty ông bị niêm phong, mọi tài khoản ngân hàng tạm thời bị phong tỏa. Xong rồi, mọi thứ tiêu tan rồi. Nhà hàng của tôi, xưởng thịt hun khói của tôi, 30 năm tâm huyết đấy. Tất cả tại thằng Lục Thừa An. Mà ra cả. Ông chủ Chu. Ông còn đến đây làm gì? Việc tôi giao mà ông làm chẳng xong. Ông chủ Chu, tôi đến để bàn với ông cách giải quyết đây. Công ty bị niêm phong rồi, ngân hàng cũng phong tỏa hết tài khoản rồi, giờ chúng ta đến cơm cũng chẳng có mà ăn, cách à, tôi còn cách gì nữa? Đều tại thằng Lục Thừa An. Nếu không phải tại nó, sao tôi lại ra nông nỗi như ngày hôm nay? Tôi hận không thể lột ra nó, rút gân nó ra. Ông chủ Chu, hay là mình trốn đi thôi. Còn người, là còn của. Đợi qua cơn sóng gió này, chúng ta làm lại từ đầu. Đến lúc đó, quay lại tính sổ với nó sau. Chạy thôi. Lấy gì mà chạy? Chẳng còn xu nào, trắng tay rồi. Tiền mua vé xe, cũng không đủ. Trong kết sắt ông, còn 5.000. Ta cầm số tiền này, cao chạy xa bay. Vào Nam làm lại. Ắt sẽ vực dậy. Sao ông biết kết tôi có tiền? Chuyện này, không ai hay biết. Có phải ông đã lục văn phòng tôi, nhòm ngó số tiền này từ lâu rồi? Không, không phải. Ông chủ Chu hiểu lầm rồi. Tôi chỉ là... Hôm nọ tình cờ, thấy ông mở ra thôi, tôi nói bừa thôi mà. Tôi thấy ông mong tôi sập tiệm, để nuốt tiền tôi. Nếu không nhờ tôi cưu mang, không có tôi, ông chết đói lâu rồi, giờ ông lại quay ra, tính kế tôi à? Tôi vào sinh ra tử với ông, làm bao việc bẩn thỉu cho ông. Thế mà giờ ông lại ôm mưa khư 5.000 đồng, không chịu nhả ra. Ông vốn dĩ, chẳng coi tôi ra gì. Đồ già khốn nạn, đến nước này rồi, còn giữ tiền làm gì, để tôi xem ông giữ thế nào. Tôi giết người rồi. Tôi giết người rồi. Triệu Khải, đồ phản bội, tao không tha cho mày đâu. Lục Thừa An, Triệu Khải, tao với chúng mày không xong đâu. Chu lão Phúc bảo hạ bệ Lục Thừa An, sẽ chia cho tao một nửa lợi nhuận lâm sản. Kết cục là giờ tôi đắc tội với Chu lão Phúc, người ngoài đang truy sát tôi. Không đúng, Lục Thừa An là người biết lý lẽ. Nếu tôi tự thú, giao hết tội trạng của Chu lão Phúc ra, biết đâu cậu ta sẽ xin cho tôi. Đi tù vẫn hơn bị đánh chết. Trả vé. Trước giờ chạy 15 phút trả vé, phạt 30%, phạt bao nhiêu cũng được, trả ngay đi. Chu lão Phúc, ông đã bất nhân, thì đừng trách tôi bất nghĩa. Chu lão Phúc sai tôi, đầu độc nguồn nước, trốn thuế, buôn lậu động vật quý hiếm, tung tin đồn nhảm, thuê người hành hung. Lục Thừa An, nợ cậu. Hôm nay tôi trả đủ. Chu lão Phúc ác giả ác báo, cũng đến lúc kết thúc rồi. Anh Thừa An, thư của anh gửi từ nơi khác đến, cả một xấp dày. Sao thư này không đề tên? Sao thế, có chuyện gì à? Triệu Khải gửi đấy. Triệu Khải,
Chẳng phải cậu ta đánh Chu lão Phúc rồi bỏ trốn rồi sao? Sao lại gửi thư cho anh? Cậu ta không đánh Chu lão Phúc, lão ta chỉ bị thương thôi, cậu ta cũng chẳng bỏ trốn. Hôm qua ở cơ quan công an ngoài tỉnh, cậu ta đã ra đầu thú rồi. Anh Thừa An, Triệu Khải ra đầu thú thật rồi, thật hay đùa đấy. Lá thư này là thư tố cáo của Triệu Khải, trong đó ghi hết tội ác của Chu lão Phúc bao năm qua, nhiều bằng chứng mà trước đây chúng ta chưa tìm ra. Sao cậu ta lại làm thế? Chẳng phải chúng cùng một ruột sao? Cậu ta đường cùng rồi, theo lão Chu lão Phúc, làm càn bấy lâu, cuối cùng lại thành tội phạm truy nã, thay vì cả đời trốn chui trốn lủi, chi bằng ra đầu thú cho xong. Có bằng chứng thép này rồi, lão Chu lần này không ngóc đầu lên nổi nữa. Tốt quá rồi, đúng là ác giả ác báo. Thằng cha Chu Phúc đó hại chúng ta bao lâu nay, cuối cùng cũng bị trừng trị. Đi thôi, giờ mình lên huyện ngay, đưa lá thư này cho cơ quan chấp pháp để lão Chu phải trả giá cho mọi tội ác đã gây ra. Sao mãi chưa tới nhỉ? Tim tôi đập thình thịch như muốn nhảy ra ngoài. Đợi bao lâu nay, cuối cùng cũng tới ngày này. Lão Chu hại bao người, lần này chạy không thoát. Phải đấy, nếu không có Thừa An, cả làng ta vẫn bị lão bắt nạt. Hôm nay phải tận mắt thấy lão chịu tội. Tuyên án. Trốn thuế, tổng cộng 30 vạn, tội trạng đặc biệt nghiêm trọng, vì trả thù người khác. 30 vạn, nhiều thế sao? Tôi không dám nghĩ tới, xúi giục người khác, nguồn nước công cộng, bỏ chất độc hại, gây nguy hại an ninh công cộng. Tổng hợp các tội danh trên, phạt tù 15 năm, đồng thời tịch thu toàn bộ tài sản. Bị cáo Triệu Khải phạm tội cố ý gây thương tích, xét thấy bị cáo tự thú, cung cấp manh mối quan trọng, tố giác tội ác của Chu lão Phúc, hành vi phạm tội nghiêm trọng, có công lớn, giảm nhẹ hình phạt, phạt tù 3 năm. Tốt quá rồi, cuối cùng cũng bị xử 15 năm, thật hả dạ, đúng là hắn, tội đáng phải chịu, thật hả dạ quá. Từ nay khỏi phải chịu nhục với nó nữa, tôi không phục, tôi kháng cáo. Đây là vu khống, là Lục Thừa An hại tôi. Lục Thừa An, tôi không tha cho anh. Làm ma tôi cũng không tha. Thưa bà con làng xóm, hợp tác xã ta đã qua 1 năm, đồ rừng, thịt gác bếp, bán từ huyện ra tỉnh. Giờ đã bán được tới 5 tỉnh lân cận. Thừa An à, công của cậu cả đấy. Từ khi làm cùng cậu, thu nhập tăng gấp 3. Hơn 30 hộ dân đã xây nhà mới, mua được máy cày. Đâu phải mình tôi, là cả làng ta cùng đồng lòng đấy. Ai mà ngờ được, làng ta có ngày nay. Tiếp theo đây, mời kế toán Hứa Thanh công bố cho bà con tình hình thu chi tháng qua. Tháng qua, hợp tác xã ta thu được 86.000 đồng, so với tháng trước tăng 3 phần. Trời ơi, Thanh nói được rồi kìa, nó nói được thật rồi, tốt quá rồi, thật là tốt quá. Phải đấy, mấy hôm trước còn ấp úng chưa rõ, giờ đã nói được, trôi chảy thế này. Tôi biết mà, Thanh tốt bụng thế này, nhất định sẽ ổn thôi, trong đó, tiền lâm sản 32.000, tiền thịt khô 54.000. Tổng chi phí là 23.000, chủ yếu là nguyên liệu và tiền công, nhiều tiền quá, thế được chia bao nhiêu? Lợi nhuận tháng rồi là 63.000 đồng. Theo quy định hợp tác xã, trích ra 40.000 để chia cho bà con. Mỗi hộ được chia 800 đồng. Nhà mình được chia 800 đồng. Giây phút này, mọi vất vả đều xứng đáng. Cảm ơn bà con năm qua đã bao dung, giúp đỡ tôi. Tôi và Thừa An sẽ cùng bà con làm ăn khấm khá hơn. Đồng chí, chỗ này còn nhận người không? Ông ở làng nào? Tên là gì? Tôi ở làng Lục Gia, tên là Lục Cường. Lục Cường à? Chúng tôi không dám thuê, đắc tội Lục Thừa An, chúng tôi còn muốn làm ăn nữa không? Đúng đấy, chuyện trộm cắp vặt, chuyện gì cũng làm được, ai dám thuê ông? Tại thằng Lục Thừa An cả, đều tại nó hại tôi. Nếu không phải tại nó, sao tôi ra nông nỗi như ngày hôm nay? Lục Cường, sao mặt mày ủ rũ thế, đang làm gì đấy? Tôi đưa ông đến chỗ này hay lắm, đảm bảo ông kiếm bộn tiền. Chỗ nào? Tôi không có tiền đâu, không tiền thì sợ gì, tay chân nhanh nhẹn là được, một ván thắng vài trăm bạc, hơn đứt đi làm cửu vạn. Thật không? Thế nào, làm vài ván chứ, 30 đồng là vào sòng, nếu vận may tới, tối nay đổi đời ngay. Tôi chỉ có 35 đồng, thua là trắng tay đấy. Sợ cái gì? Liều ăn nhiều. Hôm qua tôi dùng 20 đồng, thắng được 200 rồi, nhìn ông xem, ra cái dạng gì rồi, không đánh một ván, đến bao giờ mới đổi đời được đây? Tôi thắng rồi, tôi thắng tiền rồi,
Lục Thừa An là cái thá gì, tôi thắng một ván thôi, bằng nửa tháng lương nó rồi, đặt cửa lớn, hôm nay tôi đỏ thế này cơ mà, cửa nhỏ. Lục Cường, ông thua rồi, hết sạch tiền rồi. Làm ván nữa, tôi không tin không gỡ lại được. Lục Cường, không tiền thì đánh đấm gì. Đừng có quấy ở đây, tôi là người làng Lục, anh trai Lục Thừa An đây, nó đầy tiền, ông cho tôi vay 600 đi, thắng là tôi trả ngay, nếu nó mà dám quỵt, tôi ra hợp tác xã làm loạn, được, tôi tin ông một lần, nói trước cho rõ, 3 ngày phải trả. Không trả được thì tôi đánh gãy chân, bắt con ông đi trừ nợ, được, nhất trí, 3 ngày trả đủ. Tôi vẫn đặt đại, lại tiểu. Thua sạch rồi. Lục Thừa An, tôi không tha cho chú. Tôi thua rồi, thua mất 600, không có tiền trả, họ bắt Diệu Tổ đi. Lục Cường, ra đây ngay, 600 nợ cũ, hôm nay trả đi, đừng đánh tôi. Các anh ơi, xin các anh, cho tôi khất vài hôm, giờ tôi thật sự không còn đồng nào, đợi tôi có việc, sẽ trả ngay thôi, khất nợ à, tao đã cho mày, 3 ngày rồi, lúc trước mày thề thốt, 3 ngày trả đủ, giờ lại bảo không tiền, đừng đánh, xin các anh. Nói cho mày biết, Lục Cường, hôm nay không trả tiền. Không chỉ gãy chân mày, mà còn bắt thằng con, đi trừ nợ. Đừng bắt Diệu Tổ, nó mới 3 tuổi, xin các anh tha cho, tôi nhất định trả, bán nhà cũng trả. Các anh ơi, xin giơ cao đánh khẽ. Diệu Tổ là dòng dõi, nhà họ Lục tôi. Cho thêm 1 ngày, tôi sẽ gom đủ tiền. Thấy nhà ông bà, già trẻ thế này, tao cho thêm 1 ngày. Đúng giờ này mai, không đủ 600 đồng. Đừng trách tao ác. Giờ biết làm sao, 600 đồng cơ mà. Biết xoay đâu ra, nhiều tiền thế này, nhà bán sạch rồi. Chẳng còn hạt gạo. Tại tôi cả, tôi không nên đi đánh bạc. Tôi có lỗi với mọi người, có lỗi với Diệu Tổ. Tại thằng Lục Thừa An, nếu nó không chèn ép tôi, sao tôi ra nông nỗi này? Nó chẳng phải có tiền sao, nó phải trả nợ cho tôi. Thừa An ơi, cứu nhà anh với. Lục Cường suýt bị chủ nợ đánh chết rồi. Chúng còn bảo, không trả được tiền, sẽ bắt Diệu Tổ đi trừ nợ. Ngày trước các người đẩy Thanh ra tuyết cướp của hồi môn, bắt nó quỳ ngoài tuyết suốt 1 canh giờ, sao không nghĩ đến hôm nay? Ngày trước các người vu oan Thanh ăn trộm gạo, đánh nó thương tích đầy mình. Nằm liệt giường 3 ngày đêm, lúc không dậy nổi, sao không nghĩ tới hôm nay? Chuyện cũ qua rồi, tôi biết sai rồi. Thừa An, nể tình chúng ta là người một nhà, anh giúp chúng tôi lần này đi. Tôi xin làm trâu ngựa. Ngày trước tôi bị đánh, nằm dưới đất máu me đầy mình, đến cử động cũng không nổi, chẳng ai xin tha cho tôi, nó biết nói rồi. Tôi thật sự biết sai rồi. Lục Cường mà chết, mẹ con tôi sống sao đây? Xin anh đấy, cho vay 600 đồng, sau này tôi trả. Lục Cường trộm gà, tôi không đưa hắn, lên công an, nhà các người hết gạo. Tôi bảo thím Trương, lén mang gạo cho các người, thế là hết tình hết nghĩa, chuyện của các người. Tôi không quản nữa. Nó thế đấy, cầu xin cũng vô ích. Thừa An, chúng ta làm vậy, có tàn nhẫn quá không? Dẫu sao, họ cũng là người nhà. Là họ tự gây nghiệp, phải tự gánh lấy. Nếu lần này chúng ta giúp họ, họ sẽ chỉ thấy chúng ta dễ bắt nạt, sau này càng lấn tới. Thế là xong đời rồi. Mai bọn họ đến rồi, lấy gì mà trả đây? Họ sẽ thật sự đánh gãy chân tôi mất, sẽ bắt cả thằng Diệu Tổ đi. Hay mình trốn đi, đi ngay trong đêm. Đến nơi nào đó mà họ không tìm thấy, chúng mình còn trẻ, kiểu gì cũng sống được, trốn đi đâu được. Bọn đó là lũ liều mạng. Dù có chạy đến, chân trời góc bể, chúng cũng tìm ra thôi. Các người đợi đó, để tôi lấy tiền. Đây là tiền tôi dành dụm cả đời để dưỡng già. Có cả tiền hồi đó, lấy từ thằng hai, cả tiền cha anh để lại. Định để dưỡng già đấy. Giờ thì mang nửa bao ngô đông, đi bán hết đi. Cả cái nồi gang trên bếp, cả chiếc xe đạp cũ, cha anh để lại nữa, bán sạch đi, được đồng nào hay đồng đó. Đó là lương thực để dành ăn mùa đông đấy, bán rồi lấy gì ăn, cứ trả đủ 600 đồng, này đã rồi tính. 600 đồng đây,
không thiếu một xu. Biết điều đấy. Lần sau còn nợ tiền thì đừng trách. Đúng là quả báo. Là do tôi dạy con không nghiêm, tại tôi thiên vị, nên mới ra nông nỗi này. Đồng chí Lục, đồng chí đã dẫn dắt bà con thoát nghèo làm giàu, đóng góp lớn cho huyện nhà. Mong đồng chí cố gắng phát triển hợp tác xã ngày càng tốt hơn. Cảm ơn huyện trưởng. Đây không phải công của riêng tôi, là nhờ bà con cùng nhau cố gắng, tôi nhất định không phụ lòng mọi người. Ông xem, nghe nói anh Thừa An được huyện trao giải gương sáng khởi nghiệp, chẳng biết được bao nhiêu, chắc chắn là nhiều. Hợp tác xã mình giờ nổi tiếng thế cơ mà, huyện coi trọng lắm. Lần này tôi đi huyện, dự lễ tuyên dương, huyện đã trao cho ta danh hiệu xuất sắc năm, danh hiệu tập thể khởi nghiệp, huyện còn thưởng riêng tôi 5 vạn tiền thưởng. Tốt quá rồi, Thừa An giỏi quá, làm dạng danh nhà họ Lục, 5 vạn cơ đấy, nhiều thế sao? Số tiền thưởng này không phải công của riêng tôi, nên tôi quyết định dùng toàn bộ số tiền này đóng góp hết vào xây dựng làng mình. Thừa An à, đây là tiền cậu vất vả, đổ mồ hôi mới có. Sao cậu lại đem hết ra thế? Cậu với Hứa Thanh cũng cần lo cho mình chứ. Đúng đấy Thừa An, cậu cứ giữ lấy mà dùng. Chúng tôi không nhận đâu. Bà con nghe tôi nói này, tôi có được ngày hôm nay, đều nhờ bà con ủng hộ. Một mình tôi khá giả, chẳng nghĩa lý gì, cả làng cùng ấm no mới tốt, thế mới là tốt. Anh Thừa An, thế còn 5 vạn này, dùng làm gì à, để làm gì? Thứ nhất, ta làm con đường từ đầu làng, thẳng ra thị trấn, đường bê tông rộng rãi, cho bà con đi lại và vận chuyển hàng hóa. Thứ hai, xây một trường tiểu học mới, trường học, để con cháu chúng ta được học gần nhà. Trẻ con trong làng, không phải đi xa, 10 mấy cây số nữa. Thứ ba, xây một trạm y tế, sau này ốm đau, khám bệnh ngay tại làng. Thừa An à, cháu đúng là ân nhân của cả làng này. Thừa An, thay mặt bà con trong làng, cảm ơn cháu. Làng Lục có cậu, là phúc của dân làng. Bác Lý, bác đừng làm thế, con là người làng Lục, việc làng là việc con. Sau này ta củng cố, để làng Lục ta ngày một khấm khá hơn. Được. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.